Kẻ phản diện sững sờ, mồ hôi dịn ra trên trán, ánh mắt cậu ánh lên vẻ hoang mang tột độ. Một quả slider biến mất, đúng vậy, thưa quý vị. Chào mừng đến với cơn ác mộng mang tên Baker Amery. Đây chính là vũ khí tối thượng của pitcher xuất sắc nhất thế giới, quả slider đẳng cấp thế giới. Vút, tên pitcher quái vật lại vung tay, quả bóng mang theo luồng hào quang màu xanh lục quỷ dị xé gió lao tới. Lại là một quả slider nữa, Bin Hong nghiến răng, dồn toàn lực vung gậy chém rách không khí. Bụp, strike out, kẻ phản diện vung gậy trượt hoàn toàn, cậu chết chân tại chỗ, không thể tin vào mắt mình. Quỹ đạo của quả bóng quá hoàn hảo, nó thực sự đã biến mất ngay trước mắt cậu và chui tọt vào găng tay catcher. Cứ như thể có ai đó buộc một sợi dây chun vào quả bóng và giật mạnh nó về phía đĩa gôn nhà vậy. Một quỹ đạo bẻ cong vật lý. Trên khán đài, lũ fan đội Trooper bắt đầu réo lên chế giễu. Ê nhóc, tính đứng hóa đá ở đó bao lâu sau khi bị loại bằng 3 quả liên tiếp thế hả? Bin Hong lầm lũi quay gót. Tiếng cười cợt vẫn bám giết lấy cậu. Cách duy nhất để không bị Baker loại là gia nhập đội Trooper thôi nhóc con ạ. Ha ha ha, kẻ phản diện tức tối lẩm bẩm, không biết bọn chúng đang chửi rủa hay đang rủ dê cậu gia nhập nữa. Chắc chắn bọn fan cuồng này là nguồn cơn của cái tin đồn trao đổi quái quỷ kia rồi. Về đến ghế dự bị, lão gấu xám Gavin khoanh tay, cười khoái trá, ha ha, bị ăn hành rồi hả nhóc, không trách cậu được đâu, ngay cả ta cũng phải chật vật với quả slider của hắn mà. Bin Hong nhăn mặt, quay sang hỏi xin ý kiến tiền bối, hay là em cứ bỏ cuộc với quả slider đó và nhắm vào những loại bóng khác nhỉ? Gavin cười lớn, phẩy tay, ha ha, đó chính xác là những gì hắn muốn ấy. Nếu cậu bỏ qua quả slider, hắn sẽ ném nó liên tục. Gavin phân tích. Còn nếu cậu chỉ chăm chăm vào slider, hắn sẽ dùng những loại bóng khác để kết liễu cậu. Nghe hợp lý đấy. Bin Hong đan tay vào nhau, não bộ xảo quyệt hoạt động hết công suất. Một tên quái vật như Amery chắc chắn sẽ không mắc bẫy bởi mấy trò tiểu xảo rẻ tiền. Thế hắn có thói quen nào dễ đoán không? Kiểu như những cử động nhỏ khác biệt khi ném các loại bóng khác nhau ấy. Bin Hong hỏi dồn. Lão gấu xám nhăn mặt, bất lực phàn nàn, nếu mà nhìn ra được từ hộp đánh bóng, thì cậu nghĩ bảng tỷ số có thảm hại thế này không? Mẹ kiếp. Kẻ phản diện ngước nhìn bảng điện tử, toàn bộ là những con số không tròn chỉnh, đã 5 hiệp trôi qua và chưa một cầu thủ nào của Pioneers lên được gôn 1, bế tắc toàn tập, không một lối thoát, chẳng lẽ không có cách nào sao? Cậu cắn răng, một cách nào đó để nhìn thấy quả slider vô hình đó. Chết tiệt, trận đấu trôi nhanh đến nửa trên hiệp thứ 8, một người bị loại, không có ai trên các gôn. Lại đến lượt Bin Hong, vút, foul, cậu lại đánh hỏng, đó là một quả ném lỗi của pitcher, nhưng cậu lại vung gậy quá sớm, tiên bóng chảy bay lượn, ôm đầu tiếc nuối. Bin Hong tự rủa thầm, cậu đã quá ám ảnh với quả slider mà bỏ lỡ một cơ hội vàng. Một pitcher đẳng cấp như Amery hiếm khi mắc sai lầm, và việc chờ đợi hắn ném hỏng là điều vô nghĩa, hắn sẽ không cho cậu cơ hội thứ hai. Mình phải thay đổi tư thế thôi. Thư giãn và dùng một cú vung gậy ngắn lại. Bin Hong thu hẹp vùng strike, cầm gậy ngắn hơn. Ánh mắt rực lửa tập trung cao độ. Vút, bụp, bôn, lại một quả nữa. Bôn, Bin Hong chớp mắt ngạc nhiên. Tên pitcher quái vật Amery dường như đang tỏ ra khó chịu với quyết định của trọng tài, hắn đang bị dao động. Tỷ số đếm đang là 2 bôn, 1 strike, đối với một kẻ kiêu ngạo như Amery, hắn chắc chắn rất ghét việc bị đẩy vào thế bất lợi 3-1 trước một thằng nhóc tân binh. Vậy thì, hắn buộc phải ném một quả strike vào lúc này, theo nguyên tắc sẽ là một quả fastball, Bin Hong dự đoán, vung gậy mạnh mẽ. Keng, foul, cậu sững sờ mở to mắt. Không thể nào, trong tình huống này mà hắn dám ném slider sao? Quả bóng nằm gọn trong vùng strike và độ uốn lượn ma quỷ đó, chắc chắn là slider, hắn tự tin vào khả năng kiểm soát bóng của mình đến mức nào chứ? Khốn kiếp, bây giờ mình không thể để lọt bất kỳ quả ném nào nữa, bắt buộc phải đánh trúng mọi quả bóng mà tên bậc thầy này ném ra. Vút, foul, Bin Hong điên cuồng vung gậy chống đỡ. Hai bàn tay kẻ phản diện đã bắt đầu tê dần, chỉ việc cố gắng chạm gậy vào những quả bóng ma thuật đó thôi đã vắt kiệt sức lực của cậu. Thế nhưng, nhìn khuôn mặt của tên Amery xem, hắn vẫn lạnh như băng, không một chút biến sắc, dường như không có lối thoát nào cho Bin Hong. Tiên bóng chảy ngồi vắt chân, giả vờ thở dài, ha ha ha, thua toàn tập rồi. Xem ra huyền thoại của Hàn Quốc cũng phải bó tay chịu trói trước bậc thầy số 1 thế giới thôi. Bó tay sao? Nhìn kỹ lại đi, trong bóng tối, đôi mắt Bin Hong bừng lên ngọn lửa xanh rực rỡ. Khuôn mặt cậu nở một nụ cười man rợ, điên cuồng lộ rõ hai hàm răng nghiến chặt, tiên bóng chảy giật mình đổ mồ hôi, ái chà, hắn thực sự nổi điên rồi. Ta suýt quên mất, cái gã này là một tên lập dị, càng bị dồn vào đường cùng, hắn lại càng hưng phấn tột độ. Bậc thầy Á, quả slider tàng hình Á, thì đã sao nào? Kẻ phản diện gầm thét trong tâm trí. Nó chỉ trông như biến mất vì độ rơi và tốc độ quá khủng khiếp thôi, chứ nó không hề tàng hình thật. Đôi mắt cậu long sòng sọc, khóa chặt hình ảnh Amery đang vung tay. Không ai đánh trúng được sao? Đừng có đùa. So với cái quả knuckleball vô lý của mấy tên pitcher dở dở ương ương, thì quả này vẫn còn hiền chán. Sức mạnh bạo chúa bùng nổ, tôi không quan tâm nữa, cứ vung gậy thôi. Dù mình có đánh trượt,
cũng chẳng có ai đi trách cứ việc bị loại bởi tên pitcher vĩ đại nhất thế giới cả. Tâm lý đã được cởi trói hoàn toàn, Bin Hong dồn toàn bộ sức mạnh vật lý vào tư thế. Cậu gồng cứng cơ vai, ép sát cùi trỏ vào thân người, dồn toàn bộ phần công lực cuối cùng vào hai cổ tay và vặn người với lực đánh mạnh nhất có thể. Một cú vung gậy tử thần được tung ra. Vu cây gậy chém rách không gian, kẻ phản diện khựng lại. Mắt cậu mở to ngỡ ngàng. Mình đánh trúng rồi sao? Hả? Không, cậu vừa nghe thấy một âm thanh xẹt qua, nhưng hoàn toàn không cảm nhận được lực va chạm trên tay. Quả bóng ở đâu rồi? Bin Hong hoảng hốt ngẩng mặt lên tìm kiếm trên bầu trời đêm. Cậu đứng ngơ ngác ngay tại đĩa gôn nhà, tay vẫn giữ nguyên tư thế vung gậy. Và rồi, ánh mắt cậu từ từ hạ xuống mặt đất. Phía dưới sân, một vật thể màu trắng đang lăn lóc một cách vô hại trên thảm cỏ xanh. Đột nhiên, một tiếng gầm đinh tai nhức óc vang lên từ khu vực ghế dự bị làm rung chuyển cả màng nhĩ. Chạy đi, nhóc con, là tiếng thét của lão gấu xám Gavin. Âm thanh sấm sét ấy đánh thức kẻ phản diện khỏi cơn mộng mị. Quả bóng vẫn đang nằm trong sân, đó là một cú đánh chạm mặt đất. Chạy ngay đi. Cậu mở to đôi mắt, bàng hoàng nhận ra gậy của mình đã rung lên. Cậu đã đánh trúng, quả bóng đang bay. Mình thực sự đã đánh trúng quả slider tàng hình đó sao? Không chần chừ thêm một tích tắc nào, Bin Hong vứt gậy, vắt chân lên cổ mà chạy. Cậu vừa guồng chân phi nước đại vừa gào lên chửi rủa trong tâm trí. Cái con tiên ngốc nghếch kia, nếu đánh trúng thì phải báo một tiếng chứ hả? Tiên bóng chảy vừa luống cuống né bóng vừa cãi lại ỏm tỏi, thế quái nào lại là lỗi của ta chứ? Khán đài nín thở, quả bóng bị đánh trúng bay vút lên cao, rồi rơi tõm xuống đúng cái vùng tam giác vàng, nơi giao nhau mà không một cầu thủ phòng ngự nào của Trooper có thể chạm tới được. Một cú hit ăn may thần thánh, bất chấp việc xuất phát muộn, kẻ phản diện vẫn tung người thực hiện một cú trượt dài bằng đầu đầy liều mạng. Soạt, safe, an toàn. Trọng tài dang rộng hai tay, đám đông nổ tung. Đội Pioneers cuối cùng cũng có cú hit đầu tiên trước tên quái vật Baker Amery. Khu vực ghế dự bị như vỡ òa, lão tướng Gavin bám chặt lấy hàng rào lưới, gào thét sung sướng. Cuối cùng cũng có người lên gôn rồi. Bin Hong chống tay đứng dậy, phủi bụi, nở một nụ cười rạng rỡ đầy kiêu hãnh. Một cú vung gậy đầy bạo lực kết hợp với pha trượt gôn rực lửa. Trong mắt người hâm mộ lúc này, cậu chính là hình mẫu của một cầu thủ chăm chỉ, cống hiến hết mình. Chẳng trách fan lại yêu mến cậu đến thế, chỉ có chúng ta mới biết gã này vừa nãy nhắm mắt cua bừa thôi, đúng không? Trên gò ném bóng, vẻ mặt điềm tĩnh của tên pitcher bậc thầy Amery bắt đầu xuất hiện vết nứt. Hắn đổ mồ hôi, hắn tung một cú ném về gôn một để bắt bài Bin Hong, nhưng trượt rồi, quả bóng bay chệch hướng hoàn toàn, cầu thủ chốt gôn vươn người bắt bóng trong vô vọng. Trời đất ơi, cú ném pick off cản người cướp gôn của Amery tệ quá, khán giả kinh ngạc. Từ gôn 1, Bin Hong nhếch mép cười gian xảo. Tốt lắm, kẻ phản diện của chúng ta đã nhận ra, cú đánh bất ngờ vừa rồi đã thực sự làm chấn động tâm lý của tên pitcher số 1 thế giới. Không bỏ lỡ cơ hội ngàn vàng, Bin Hong lại lao đi như một mũi tên xé gió, lại là một cú trượt dài bằng đầu vào gôn 2. An toàn, cậu đập mạnh nắm đấm xuống bao gôn, gầm lên thị uy, năng lượng của đội Pioneers đang bốc cháy hừng hực nhờ lối chơi rực lửa này. Tuyệt vời, chúng ta có người chạy đầu tiên ở vị trí ghi điểm rồi, đứng trên gôn 2, Bin Hong chỉ tay về phía khu vực đánh bóng, đến lượt anh đấy, Gavin. Lão gấu xám vác gậy bước ra, cười lớn, cứ giao cho ta. Vâng, tay đập chỉ định, DH, Gavin đã xuất trận. Nhìn kìa, lão gấu xám Gavin đang chắp tay cầu nguyện sao? Cảnh tượng này thật chẳng hợp với lão chút nào. Lão nhắm nghiền mắt, thầm kêu gào trong tuyệt vọng, lạy Chúa, con cóc cần biết đây có phải là lượt đánh cuối cùng của con hay không, nhưng làm ơn cho con đánh trúng cái quả slider chết tiệt đó đi. Từ gôn 2, tiên bóng chảy lơ lửng hỏi Bin Hong, nghĩ lão ta đánh trúng được không? Cậu nhóc khẽ cười nhếch mép, ai mà biết được. Nếu bóng bị bắt dính thì hiệp đấu đằng nào cũng kết thúc. Có nghĩa là, ngay khi gậy chạm bóng, tôi phải chạy. Trên bục, Gavin dồn toàn lực vung gậy. Kewin, tiếng gậy va chạm nổ vang. Cùng lúc đó, Bin Hong vắt chân lên cổ guồng đi như một cơn lốc. Lão tướng Gavin gào thét trong lòng, lạy Chúa tôi, quả bóng bay lên. Ồ, đó là một cú đánh khá yếu. Bọn fan Trooper chuẩn bị ăn mừng thì, bụp, quả bóng lại rơi tọt vào một điểm mù chết người khác, nằm gọn gàng giữa gôn 2 và cánh phải. Amery đứng sững sờ trên gò ném bóng, khuôn mặt gã bậc thầy hoàn toàn méo sệch. Tên pitcher đã ném một trận đấu hoàn hảo từ đầu đến giờ, lại bị phá vỡ bởi hai cú hit Texas ăn may liên tiếp, thật là mỉa mai đến tột cùng. Và tồi tệ hơn nữa cho đội Trooper, kẻ phản diện của chúng ta đã xuất phát từ rất sớm. Đôi giày đinh cày xới mặt đất, Bin Hong cua một góc gắt qua gôn 3, lao thẳng về phía đĩa gôn nhà trong sự ngỡ ngàng của ban huấn luyện đối phương. Cát bụi tung mù mịt, Bin Hong lao đầu trượt dài vào đĩa gôn nhà, trọng tài hô lớn, safe, an toàn. Với cú trượt bằng đầu thứ 3 liên tiếp, đội Pioneers đã ghi điểm. Gavin chỉ tay về phía cậu nhóc, cười hớn hở, cậu làm được rồi, nhóc con. Bin Hong chỉ tay đáp lại, đúng thế, tỷ số là 1-1, chúng ta gỡ hòa rồi, một cú đánh ăn may tuyệt vời đấy. Anh Gavin, lão gấu xám đổ mồ hôi hột, giơ nắm đấm cười ngượng nghịu, tuyệt vời. Dù tên quái vật Amery không để lọt thêm điểm nào,
nhưng với 117 cú ném, hắn đã bị rút ra nghỉ ở đầu hiệp 9. Cơ hội phản công đến rồi, ngay lập tức, tay đập dọn dẹp clean up hitter của Pioneers, Gene Tepman đã nã một cú home run sấm sét vào tên pitcher mới thay vào, tỷ số lật ngược 2-1. Thế nhưng, kịch tính vẫn chưa kết thúc, ở nửa dưới hiệp 9, với một quả ném trúng người và một vé đi bộ, đội Trooper đang có người chạy ở goal 1 và goal 2 và chỉ mới có một người bị loại. Khán đài Trooper lại dậy sóng, lũ fan cuồng gào thét điên dại, mấy thằng ngu kia, tưởng ăn may mãi được trước Trooper vĩ đại sao, biết điều thì cuốn gói cút về Philadelphia đi. Bin Hong ngồi sau đĩa gôn, ánh mắt lạnh lùng phân tích tình hình. Nếu muốn tạo ra một pha double play, ném một quả change up là lựa chọn tốt nhất. Nhưng, ta cần ít nhất một strike làm vốn trước khi thoải mái dùng change up. Cậu ra hiệu cho Sojier, cứ dùng fastball để lấy lợi thế về số đếm trước đã. Pitcher gật đầu, vung tay ném. Tên batter của Trooper nhếch mép cười đắc ý. Hắn vung gậy ngay từ quả đầu tiên, đoàng, gậy đập trúng quả fastball một cách hoàn hảo, khốn kiếp, Bin Hong chửi thề, giật nảy mình. Đó có phải là chính xác những gì chúng đang chờ đợi không? Quả bóng xé toạc không trung, bay vút ra tận vùng ngoại giã, bóng đang bay ra sân ngoài, liệu đây có phải là cú hit lật ngược thế cờ không? Ngon lắm, nó đến rồi, tay đập của Trooper gầm lên sung sướng. Phía ngoài sân, cầu thủ cánh phải Ken Long đang lao đi điên cuồng đuổi theo quả bóng, trong lúc đó, tên Adrian ở goal 2 đã cua qua goal 3, rầm rập lao thẳng về phía đĩa goal nhà. Tốc độ quá nhanh, Bin Hong hất tung mặt nạ catcher, căng mắt nhìn. Mình có thể bắt được cú ném về từ sân ngoài không? Cậu nhanh chóng tự trả lời sự thật phũ phàng, không. Ngay cả khi Ken ném một đường bóng tia laser về đây, thời gian vẫn là quá sát sao, kẻ phản diện cắn răng tính toán. Phải có một cách khác để cản gã này lại, bất thình lình, một nụ cười rợn tóc gáy nở trên môi cậu. Khoan đã, có cách rồi, tên Adrian đang guồng chân lao về đích thì sững người. Hắn thấy Bin Hong đang đứng thong dong, hai tay buông thõng ngay đĩa gôn nhà. Cái quái gì thế kia, hắn cứ đứng ngây ra đó như một thằng ngốc vậy, tên chạy gôn bật cười khẩy trong bụng. À, hiểu rồi, chắc chắn là hắn đã bỏ cuộc vì biết cú ném từ sân ngoài sẽ không kịp về tới nơi. Nụ cười đắc thắng hiện rõ trên mặt Adrian. Nếu vậy thì mình cứ tà tà chạy bộ vào thôi, cần gì phải vội. Hắn giảm tốc độ, định bước nhẹ nhàng lên đĩa gôn. Bin Hong vẫn đứng đó, khẽ nhếch mép he he. Tên chạy gôn mù quáng tin rằng kẻ phản diện đã hoàn toàn buông xuôi sau khi để thủng lưới cú đánh quyết định. Nhưng ngay khi hắn chỉ còn cách đĩa gôn nhà vài tấc, đồng tử hắn đột ngột co rút lại. Một nụ cười ác quỷ đúng nghĩa xuất hiện, đôi mắt Bin Hong rực sáng ma mị, tên Adrian há hốc mồm, hét lên thất thanh trong sự kinh hoàng tột độ, hắn bị lừa rồi. Bụp, một tiếng nổ chát chúa vang lên, cú ném laser từ ngoài sân đã lao thẳng vào găng tay của Bin Hong, kẻ vừa mới giả vờ buông xuôi một giây trước đó. Thằng khốn nạn, Adrian gào lên, nhưng mọi thứ đã quá muộn, với một cú xoay người thần tốc, Bin Hong đập thẳng găng tay chứa bóng vào ngực tên chạy gôn một cách đầy bạo lực, trọng tài hất tay hô lớn, out, bị loại. Kẻ phản diện cúi gằm mặt xuống nhìn kẻ thất bại dưới chân mình. Đôi mắt xanh phát sáng đầy điên loạn, hàm răng nghiến chặt phô ra sự tàn nhẫn của một bậc thầy thao túng tâm lý. Một vố lừa thế kỷ ngay tại đĩa gôn nhà, bọn chúng nghĩ có thể dễ dàng đánh lừa một bạo chúa xảo quyệt như cậu sao? Một cái kết không thể ngầu hơn dành cho Pioneers. Đôi mắt xanh lóe lên tia sáng tàn nhẫn của một kẻ đi săn vừa tóm gọn con mồi, trọng tài hô lớn, out, bị loại. Đội Trooper chính thức tự tay bóp nát cơ hội giành chiến thắng của chính mình. Mới một giây trước Bin Hong còn đứng được ra như một tên ngốc bỏ cuộc, thế mà chớp mắt một cái, đó lại là một màn kịch hoàn hảo để giăng bẫy tên chạy gôn, một thủ đoạn đê tiện và xảo quyệt tột cùng. Adrian điên tiết gào lên, chửi bới Bin Hong là đồ hèn nhát rác rưởi vì dám dùng cái trò lừa đảo bẩn thỉu đó, nhưng kẻ phản diện chỉ ném cho gã một cái nhìn khinh bỉ, lạnh lùng đáp trả rằng gã đáng lẽ ra nên vắt chân lên cổ mà chạy nhanh hơn thay vì khóc lóc ở đây. Cậu xua tay đuổi cổ gã về ghế dự bị để pitcher nhà mình còn làm việc. Và trên gò ném bóng, Sojier rực cháy lửa quyết tâm, vút, bụp, strike out, một cú ném kết liễu hoàn hảo đánh gục tay đập cuối cùng của Trooper. Trận đấu kết thúc, đội Philadelphia Pioneers giành chiến thắng nghẹt thở 2-1 ngay trên chảo lửa của kẻ thù. Một trận thắng được chốt hạ bằng một cú strikeout mãn nhãn. Bung cả sân vận động như muốn sập xuống bởi tiếng la ó, chửi rủa vang mạng của lũ fan Trooper. Đám đông hâm mộ đội chủ nhà gào thét đòi Bin Hong xuống địa ngục, rủa xả cậu là một tên lừa đảo khốn kiếp không xứng đáng được hít thở không khí tại sân Trooper. Thế nhưng, với kẻ phản diện của chúng ta, những âm thanh thù hận này nghe êm ái hệt như một bản giao hưởng ngợi ca vậy. Cậu vừa tháo đồ bảo hộ vừa tủm tỉm cười, nhủ thầm rằng lũ người này phẫn nộ như thế chắc hẳn là vì trong thâm tâm chúng đang khao khát có được cậu trong đội hình của chúng đến phát điên lên được. Đúng là tư duy của một bạo chúa. Và phần thưởng cho việc bị cả một sân vận động thù ghét là gì? Tinh, hệ thống thông báo kẻ phản diện vừa nhận được một món quà an ủi từ tiên bóng chày. Bin Hong ngớ người. An ủi cái gì cơ? Cậu đang vui gần chết đây này, đám fan kia chỉ đang tự làm trò hề thôi mà. Dù sao thì có quà là cứ phải nhận đã. Tiên bóng chày hiện ra,
hai tay khoanh trước ngực, phồng mũi tự hào chờ đợi những lời tâng bốc. Cậu nhóc lập tức đổi thái độ, cúi đầu cảm tạ vị tiên nhân từ một cách đầy giả tạo khiến sinh vật nhỏ bé kia cũng phải cạn lời trước độ lật mặt nhanh như chớp. 4 quả bóng lửa rực sáng bay lơ lửng trên không trung, đại diện cho 4 gói kỹ năng: phòng ngự, tấn công, chạy gôn và tăng trưởng, một gói kỹ năng tự chọn. Bin Hong nheo mắt đánh giá. Phòng ngự thì tốt đấy, nhưng hiện tại cậu chưa cần. Tăng trưởng thì lúc nào cũng hữu ích, chạy gôn thì dẹp đi, không phải ưu tiên. Vậy thì rõ ràng rồi, tấn công. Bin Hong quả quyết. Gói kỹ năng tấn công chính thức được chọn, ánh sáng chói lòa bùng nổ, hệ thống thông báo cậu sẽ nhận được tổng cộng 3 kỹ năng ngẫu nhiên trải dài từ hạng S đến hạng D. Bin Hong cười tươi như hoa, đưa ra một yêu cầu cực kỳ khiêm tốn, cậu không cần bất cứ thứ gì dưới hạng B cả, cứ quy đổi hết thành 3 kỹ năng hạng S là được. Vừa đòi hỏi, cậu vừa nịnh nọt vị tiên vĩ đại lên tận mây xanh. Tất nhiên, tiên bóng chảy chỉ hừ lạnh một tiếng, chẳng thèm đáp lời tên con người tham lam. Chuyển cảnh, ngày thi đấu thứ 2 của loạt trận khốc liệt, vút, bụp, strike, trên gò ném bóng lúc này là G. Rife, một tên pitcher chuyên ném bóng xoáy, sphere pitcher. Nhìn tên pitcher kiêu ngạo trên gò, Bin Hong nhớ lại những ký ức từ kiếp trước. Hắn ta từng là một gã khốn hống hách đến từ đội dự bị của Trooper, kẻ đã dùng quả cutter, bóng cắt, hành hạ Bin Hong tơi tả ở giải Double A trước khi bị kẻ phản diện đập cho một cú home run kết liễu vỡ mộng. Trở lại hiện tại, Bin Hong đứng trong hộp đánh bóng, ánh mắt rực lửa sắc khí nhìn chằm chằm Rife. Chắc chắn hắn vẫn còn nhớ quả home run đó, nên hôm nay hắn tung hết sức ra để phục thủ đây mà. Vút, vút, hai quả fastball liên tiếp xé gió lao tới, tốc độ kinh hoàng. Tại sao mày lại đánh hỏng những quả bóng dễ sơi thế này hả đồ ngốc? Tiên bóng chảy gào lên bên tai. Kẻ phản diện nghiến răng, hắn đang cố tình dồn ép cậu bằng những quả fastball đầy hung hãn. Và cậu biết thừa lý do. Tên Rife này đã cứng cựa hơn xưa, đặc biệt là sau khi học lỏm được tuyệt kỹ slider của tên bậc thầy Amery. Sau 2 quả fastball, vũ khí tiếp theo của hắn chắc chắn là cutter hoặc slider, Bin Hong phân tích. Hắn được gọi là người thừa kế của Amery cơ mà, đây chính là đối thủ hoàn hảo để thử nghiệm kỹ năng mới. Bin Hong siết chặt cán gậy, đôi mắt tóe lên tia chớp điện. Sẽ là slider hay cutter đây? Nếu là cutter thì... Vút, quả bóng rời khỏi tay pitcher, ánh mắt Bin Hong khóa chặt quỹ đạo, quả bóng bay tới và hơi khựng lại đổi hướng, chính là cutter. Ngay khoảnh khắc đó, một thẻ bài rực lửa mang hình thù một quả tên lửa hiện ra, kích hoạt tên lửa người, Human Rocket, kỹ năng gia tăng sơ tốc đầu đạn khi đánh trúng bóng. Đoàng, cây gậy của Bin Hong chém vào quả bóng với một sức mạnh hủy diệt, một vụ nổ thị giác xảy ra tại đĩa gôn nhà. Khung hình điện tử của hệ thống lập tức quét qua, bóng đánh trúng đích, sơ tốc đầu đạn 116 dặm/h, góc phóng 29 độ. Bóng đã rơi vào vùng nòng súng, barrel zone, tuyệt hảo, giống như một quả tên lửa thực sự vừa được nhấn nút khai hỏa. Quả bóng trắng bệch kéo theo một vệt sáng đỏ rực xé toạc bầu trời đêm của sân vận động Trooper. Bin Hong giữ nguyên tư thế kết thúc cú vung gậy, quay mặt lại với một nụ cười cuồng ngạo, man rợ và tràn đầy sự thỏa mãn của một bạo chúa sân cỏ. Kẻ phản diện gầm lên trong tâm trí, là một cú hit, tên lửa đã rời bệ phóng và kẻ thù chuẩn bị tan xác. Đoàng, quả bóng mang theo sức mạnh bùng nổ của tên lửa người xé toạc không trung, bầu trời đêm như bị rạch làm đôi, nó bay vút đi với một đường đạn đạo không tưởng. Tuyệt vời, có vẻ như cầu thủ phòng ngự cánh ngoài đã bỏ cuộc, bình luận viên gào thét đến lạc giọng. Bin Hong vung nắm đấm lên trời, gầm vang sung sướng, Red Bin đã đánh cú home run thứ 10 của mùa giải. Quả bóng bay với một quỹ đạo không thể tin được, cứ như một tên lửa vậy, sơ tốc đầu đạn 116 dặm/h, một con số điên rồ, trên gò ném bóng, tên pitcher G. Rife nghiến răng trèo trẹo, chết tiệt, nỗi ác mộng home run của hắn lại tái diễn. Việc mình đánh được một cú home run từ quả cutter thương hiệu của G mang ý nghĩa rất lớn. Kẻ phản diện lững thững chạy vòng quanh các gôn. Ngay cả một pitcher tương lai sẽ giành 2 giải công ty Young thì hiện tại cũng chỉ là một tân binh thiếu kinh nghiệm thôi. Nụ cười tà ác nở trên môi Bin Hong. Vì vậy, mình sẽ nghiền nát hắn bất cứ khi nào có cơ hội. Để ít nhất khi nhìn thấy mình, hắn sẽ nhớ đến những ký ức kinh hoàng nhất, một chân lý vô cùng méo mó, càng nhiều kẻ thù càng tốt, miễn là mình là người nghiền nát bọn chúng. Không có lấy một lời cảm ơn nào dành cho vị tiên đã ban cho ngươi kỹ năng tên lửa người này sao? Hả? Tiên bóng chảy bay vèo vèo bên cạnh, hậm hực cằn nhằn vì bị lơ đẹp. Kẻ phản diện cười khẩy, ta là người đã chọn nó, và ta cũng là người đã sử dụng nó một cách hoàn hảo. Và ngươi nghĩ ai đã ban cho ngươi cái kỹ năng gia tăng tốc độ bùng nổ khi quả bóng nằm trong vùng nòng súng, barrel zone, hả? Tiên bóng chảy gân cổ lên cãi. Bin Hong nhún vai, tên lửa người cũng giống như thước đo con người thôi. Nếu không thể chủ động đánh trúng bóng thì nó cũng vô dụng, đánh trúng quả cutter đó mới chính là thành tựu lớn nhất của ta. Bin Hong giơ tay lên, đắm mình trong biển âm thanh sôi sục của sân vận động. Nhìn xem, hãy cảm nhận bầu không khí đang bốc cháy này đi. Tiên bóng chảy tặc lưỡi, chậc, mới chỉ là hiệp 3 thôi, mà ngươi làm như thể đã vô địch rồi không bằng. Lời bình luận viên vang lên, tôi vừa đập một cú home run vào đế chế tội ác toàn những con quái vật đấy.
Không khí hôm nay khác hẳn so với hôm qua, lúc mà tên Amery dìm chúng ta xuống bùn. Từ giờ trở đi, ánh mắt kẻ phản diện lóe sáng. Tất cả phụ thuộc vào việc pitcher xuất phát của chúng ta hôm nay sẽ đối phó với bọn chúng như thế nào. Nửa dưới hiệp 5, đội Trooper lên đánh, tay đập đầy sức mạnh Derek Hackman bước lên bục đánh bóng. Khí thế của một gã quái vật giành 4 giải Silver Slugger liên tiếp tỏa ra ngùn ngụt, áp đảo cả không gian, không được phép mắc bất cứ sai lầm nào khi đối đầu với hắn. Bin Hong căng thẳng quan sát từ vị trí catcher. Trên gò ném bóng là Rosel Felicidad. Quả splitter của Rosel đang ngày càng sắc bén hơn, nhưng Bin Hong lo lắng. Hackman là một tay đập chuyên trị những cú vung gậy móc ngược lên trên, pull upper swing. Những quả bóng rơi xuống như splitter sẽ là bữa tiệc thịnh soạn dành cho hắn. Kẻ phản diện toát mồ hôi. Phải làm sao đây? Rosel nhìn Bin Hong, chờ đợi ám hiệu. Cậu pitcher tự tin gật đầu, ra hiệu rằng cậu ta đã sẵn sàng. Tham, xin hội ý, trọng tài hô lớn. Bin Hong bật dậy, chạy thẳng lên gò ném bóng. Rosel ngơ ngác, chuyện gì vậy? Cậu biết đấy, hiện tại đang không có ai ở các gôn cả. Kẻ phản diện trầm ngâm một giây rồi đưa ra một quyết định điên rồ. Vậy, cậu nghĩ sao về việc chỉ ném fastball cho Hackman? Hả? Rosel trợn tròn mắt. Bin Hong giải thích, dù chúng ta có bị đập một cú hit lớn thì cùng lắm cũng chỉ mất 1 điểm thôi, và mọi chuyện sẽ kết thúc, đúng không? Rosel sững sờ. Tên này bị điên rồi sao? Hắn muốn biến mình thành một cỗ máy ném bóng tập, batting practice pitcher hay gì? Hả? Không, khoan đã, khuôn mặt Bin Hong bừng sáng. Một nụ cười xảo quyệt nở trên môi kẻ phản diện. Từ từ đã, việc các pitcher chỉ dựa hoàn toàn vào fastball khi đối đầu với Hackman là điều rất hiếm khi xảy ra. Có thể nó lại làm hắn bất ngờ. Bin Hong đấm mạnh vào găng tay, được đấy. Làm luôn đi, hãy chắc chắn rằng cậu bắt được ám hiệu của tôi. Rosel đổ mồ hôi hột, lẩm bẩm, đôi khi mấy ý tưởng điên rồ lại mang lại hiệu quả thật. Vút, bụp, foul, quả fastball đầu tiên, Hackman vung gậy hơi trễ. Vút, bụp, lại là foul, quả fastball thứ hai. Gã quái vật Hackman nhíu mày, mấy tên tân binh này, bọn chúng có biết tao là ai không? Bọn chúng định thách thức tao bằng fastball sao? Sự tức giận pha lẫn bất ngờ bắt đầu nhen nhóm. Tốt lắm, hắn bắt đầu bị mất tập trung rồi. Bin Hong đắc ý cười thầm. Tuyệt vời, 2 strike rồi, hắn đang sập bẫy kế hoạch điên rồ này. Chúng thực sự định ném một quả fastball nữa sao? Hackman nghiến răng, chuẩn bị tinh thần. Không thể nào, đúng không? Vút, pitcher vung tay, quả bóng thứ 3 lao tới. Hay Hackman gầm lên, dồn toàn lực vung gậy chém vào không khí. Keng, chết tiệt, hắn vung gậy trượt hoàn toàn. 3 quả liên tiếp là quá nhiều, Hackman tức tối gầm gừ. Bụp, quả bóng đã an tọa trong găng tay catcher Bin Hong, out, trọng tài hô dõng dạc. Tóm được hắn rồi, Bin Hong ngửa mặt lên trời cười điên dại, chúng ta đã loại Hackman chỉ bằng 3 quả fastball, chuyện này đúng là điên rồ, kẻ phản diện lại một lần nữa thao túng tâm lý thành công. Đúng thế, một tên điên và một tên nô lệ nếu được sử dụng đúng cách sẽ mang lại hiệu quả cực kỳ hữu ích, và tuyệt vời hơn nữa là, gã điên này có thể làm được cả hai, tiên bóng chảy cảm thán. Bảng thông tin hệ thống của Rosel hiện lên, thể lực pitcher 94%, thể trạng tốt, độ tự tin 99%, với tốc độ này, cậu ta sẽ không sụp đổ ngay đâu. Bin Hong đấm tay vào găng, tốt lắm, y hệt như ngày hôm qua, hãy phá hủy cái đế chế tội ác này một lần và mãi mãi đi. Trận đấu vẫn tiếp diễn căng thẳng, tỷ số đang là 5-0 nghiêng về Pioneers, một cổ động viên Trooper trên khán đài không kìm được tức giận, thật tồi tệ. Mùi hôi thối của mấy gã nhà quê Philly bốc lên nồng nặc, hắn hét xuống sân, về lại cái thị trấn khỉ ho co gáy của mày đi, mày đang làm bẩn New York đấy. Mino Adrian, gã batter đang đứng ở bục đánh bóng, nhếch mép cười khẩy. Vẫn còn cay cú vì diễn xuất của tao làm mày không thể ghi điểm ngày hôm qua hả? Bin Hong khiêu khích sau lớp mặt nạ. Tao đến từ Hàn Quốc. Ồ đúng rồi, cái nơi vô danh thậm chí còn chẳng xuất hiện trên bản đồ ấy, có vẻ như đó là lý do tao lại thấy nồng nặc mùi hôi thối. Adrian cay nghiệt mỉa mai. Tao là người New York bản địa, một người Mỹ đích thực, Adrian gầm lên, vung gậy vào quả bóng. Bóng chày là môn thể thao của bọn tao, cút về lại cái ngôi làng bé nhỏ của mày trước khi tao cho mày thấy sức nóng thực sự là gì. Đoàng, quả bóng bay vút đi. Ra là một tên phân biệt chủng tộc, kẻ phản diện lầm bầm, khẽ cười khẩy. Đội Trooper cũng có những kẻ như hắn, tôi hiểu rồi. Những kẻ như thế này thì ở đâu cũng có. Và nếu hắn nghĩ những lời bình luận đó có thể lay chuyển được tôi, thì hắn sắp phải chịu một cú sốc lớn rồi. Đôi mắt kẻ phản diện lóe lên ánh sáng xanh chết chóc, bạo chúa chuẩn bị ra tay. Adrian đã đánh trúng quả ném đầu tiên và đang tiến đến gôn 2, bình luận viên hét lớn. Trooper có cơ hội vươn lên dẫn trước, quả bóng bay vút ra tận vùng ngoại giã cánh phải, một cú đánh lọt qua cầu thủ cánh phải. Adrian đang chạy rất nhanh. Hôm qua hắn đã bị kẻ phản diện đậu đỏ cản lại tại đĩa gôn nhà, liệu hôm nay hắn có giải quyết được ân oán không? Adrian guồng chân chạy như điên. Ken Long, cầu thủ cánh phải của Pioneers, ném một đường bóng laser thẳng về đĩa gôn, nhưng Adrian hôm nay còn nhanh hơn. Ha ha ha,
Lại định làm cái trò diễn xuất ngớ ngẩn đó nữa sao? Đồ nhà quê, Adrian cười phá lên đầy khinh bỉ khi thấy Bin Hong lại đứng im bất động ở đĩa gôn nhà. Hay là lần này mày bỏ cuộc thật rồi? Cú ném laser của Ken Long có vẻ như sẽ không thể bắt kịp tốc độ của Adrian. Soạt, chân của Adrian lướt đi trên mặt đất, trượt thẳng vào đĩa gôn nhà, một tiếng save an toàn lóe lên trong đầu hắn. Bọn fan trooper trên khán đài đã chuẩn bị bật dậy để ăn mừng tiếng còi lật ngược thế cờ. Nhưng không, bụp, một lực đạo kinh hồn giáng thẳng xuống ngay giây phút sinh tử đó. Tên khốn nạn, Bin Hong gầm lên, kẻ phản diện đã hóa thành dã thú, với một cú xoay người thần tốc, cậu vung chiếc găng tay chứa quả bóng đập thẳng ngay dưới hạ bộ tên chạy gôn một cách đầy bạo lực, làm hắn tía tai đỏ mặt. Hả? Adrian ngã ngửa ra sân, mồ hôi lạnh toát ra đầm đìa. Đôi mắt hắn trợn ngược, đồng tử co rụt lại vì kinh hoàng tột độ. Hắn hoàn toàn không thể tiếp thu nổi chuyện quái quỷ gì vừa xảy ra. Giấc mơ ghi điểm kiêu ngạo của tên phân biệt chủng tộc đã bị nghiền nát thành cám chỉ trong một cái chớp mắt. Bóng đen của kẻ phản diện đổ ập xuống, bao trùm lấy gã bại tướng đang run lẩy bẩy dưới mặt đất. Áp lực tỏa ra nghẹt thở, Bin Hong cúi gằm mặt, gằn từng chữ lạnh lẽo, anh có biết chuyện gì đã xảy ra với đội dự bị Triple A của đội Bulls không? Nếu không biết, hãy cút về nhà và tự tra cứu đi. Khuôn mặt Bin Hong lúc này ác quỷ đến rợn người, hàm răng nghiến chặt, đôi mắt rực sáng màu máu của sát khí. Anh sẽ học được rằng một kẻ mang tên Bin Hong nguy hiểm đến mức nào. Một lời răn đe rợn tóc gáy, dám đụng đến quê hương và lòng tự tôn của kẻ phản diện, cái giá phải trả chính là sự sỉ nhục tuyệt đối ngay tại đĩa gôn nhà. Dư âm của trận chiến đêm qua vẫn còn nóng hổi, thiên tài xui xẻo Rosell đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đóng thế, kìm chân đế chế Trooper chỉ với 3 điểm. Kết quả, Pioneers giành chiến thắng rực rỡ 7-3. Hai chiến thắng liên tiếp trước đế chế ác quỷ, mạng xã hội ngay lúc này chẳng khác nào một chảo lửa bùng nổ. Người ta phát điên, nổi da gà vì những cú vung gậy ma thuật của một cậu nhóc mới tròn 18 tuổi. Và tất nhiên, kẻ phấn khích nhất trước thất bại của bọn người New York không ai khác chính là người bạn thân phương xa của đậu đỏ. Điện thoại rung lên, một tin nhắn từ gã cáo giả Sam Idel. Vừa bấm nhận cuộc gọi video, một cái bản mặt phóng to hết cỡ choán lấy toàn bộ màn hình. Idel gào lên sung sướng, khen ngợi màn nghiền nát Trooper của cậu nhóc. Đậu đỏ giật bắn mình, nép người về phía sau, phàn nàn cái áp lực kinh hồn từ khuôn mặt của gã đàn anh đang dí sát vào camera. Mặc kệ sự khó chịu của nam chính, Idel cười phá lên hệt như một gã điên. Hắn hớn hở tuyên bố cả đội Red Caps muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc đến cậu nhóc. Cảm ơn ư? Đậu đỏ ngơ ngác, chỉ cầu xin gã hãy lùi cái mặt ra khỏi màn hình một chút. Idel vẫn thao thao bất tuyệt, cái miệng cười đến mang tai. Hắn thú nhận mình đã hoàn toàn kinh ngạc khi chứng kiến đậu đỏ đập như tử đám nhà quê New York đó. Đặc biệt là cái cảnh gã chạy chốt Adrian kiêu ngạo bị dọa cho sợ mất mật. Ôi, nó mới thỏa mãn làm sao. Idel vừa ôm bụng cười sằng sặc, vừa miêu tả lại bộ dạng của Adrian lúc đó trông hệt như một con khỉ ôm háng bỏ chạy. Hắn dõng dạc tuyên bố, toàn bộ đội Boston Red Caps nay đã trở thành fan cuồng số 1 của đậu đỏ. Và để chứng minh cho điều đó, màn hình điện thoại lùi lại, hé lộ một khung cảnh đâm mù con mắt người xem. Những gã đàn ông cơ bắp vạm vỡ của Red Caps đang nhảy múa điên cuồng trong phòng thay đồ, và họ chỉ mặc mỗi quần lót. Đậu đỏ tái mặt, cậu hoang mang tột độ, gào lên hỏi tại sao cái đám kia lại thoát y múa cột như thế. Trả lời cậu chỉ là một bài hát đồng thanh cực kỳ quái gở vang lên từ màn hình, coi chừng, đậu đỏ sẽ đập nát bi của cưng. Gân máu nổi đầy trán, hàm răng nghiến chặt, bạo chúa của chúng ta gầm lên, hỏi cái bài hát chết tiệt này là cái quái gì. Idel, với khuôn mặt rạng rỡ như một đứa trẻ, thản nhiên giải thích đó là bài hát Nuts and Nuts, điên rồ và những hòn bi đang làm mưa làm gió trong cộng đồng fan Pioneers. Và giải nghĩa thêm cho những ai chưa hiểu, Nuts là kẻ điên, còn Nuts thì, là cái bộ phận nhạy cảm của đàn ông đấy. Đậu đỏ tuyệt vọng, hét vào mặt Idel, cầu xin gã hãy làm ơn bảo đám đồng đội ngừng ngay cái điệu nhảy cay mắt kia lại. Nhưng không, Idel tự hào gọi đây là một nghi thức tri ân dành cho sự vĩ đại của Bin. Trên màn hình, ba gã được dựa khoác vai nhau, ưỡn ngực, uốn éo hát ca vang dội. Trời đất ơi, tác giả, ông vẽ cái gì thế này, khán giả của chúng ta đâu có mua vé để xem cái này. Khuôn mặt đậu đỏ lúc này nhòe đi vì sốc văn hóa. Gã điên Idel kia vẫn tiếp tục ngân nga cái điệp khúc chết chóc, đậu đỏ sẽ đập nát mọi thứ hình tròn mà cưng có. Kẻ phản diện của chúng ta bắt đầu hoài nghi nhân sinh. Gã quý ông Sam Idel thanh lịch, một trong 4 catcher vĩ đại nhất Major League, gã Sam Idel luôn mang trong mình những triết lý bóng chảy thâm thúy. Giờ đây, trước hàng vạn con mắt khán giả, hắn vứt bỏ mọi liêm sỉ, thả rơi chiếc khăn tắm và gia nhập điệu nhảy múa lột đồ lố lăng kia. Bùm, đậu đỏ ngã bật ngửa ra khỏi ghế, cú sốc tâm lý này có lẽ còn đáng sợ hơn cả quả slider tàng hình của Baker Amery. Cậu nhóc chìm vào khoảng không vô định, linh hồn như lìa khỏi thể xác. Trên bàn, quả bóng chảy có chữ ký xác thực của Sam Idel nằm chễm chệ. Đậu đỏ ôm điện thoại, khuôn mặt thất thần vô cảm, trong khi tiền bóng chảy bay lượn xung quanh, tò mò hỏi xem liệu cậu có định mang quả bóng dính lời nguyền đó đi bán không. Chuyển cảnh, trên chuyến bay đến thành phố tiếp theo,
lão gấu xám Gavin đánh thức đậu đỏ bằng một tin tức sốt dẻo vừa bùng nổ trên truyền thông. Cậu nhóc ngái ngủ hỏi có chuyện gì. Gavin thản nhiên kể lại sự kiện động trời. Gã Peter E. G. Rife của đội Trooper, kẻ vừa bị đậu đỏ đập cho nát mặt hôm qua, sáng nay đã chính thức bị bán xới sang đội Miami. Cái gì cơ? Đậu đỏ trợn tròn mắt kinh ngạc. Gavin phá lên cười khoái trá, trêu chọc rằng có lẽ nguyên nhân chính là do cú hông run kinh hoàng của cậu nhóc. Đậu đỏ vẫn không dám tin vào tay mình. Trong đầu cậu tự hỏi, chẳng phải Rife được kỳ vọng sẽ trở thành át chủ bài của Trooper sau Emery sao? Gã mới được thăng hạng lên Major League cơ mà. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Gavin thả thêm một quả bom nữa, đội Miami Dolphins đã đẩy Marchini sang Trooper để chốt hạ thương vụ này. Đậu đỏ hét lên, Marchini, hắn ta là một trong top 4 catcher xuất sắc nhất cơ mà. Gavin nhấp một ngụm bia, gật gù xác nhận. Mạng xã hội đang náo loạn vì Trooper dám đánh đổi cả một cầu thủ nền móng tương lai của mình. Rõ ràng, bọn chúng đã quá tuyệt vọng trong việc tìm kiếm một catcher đẳng cấp. Và rồi, lão gấu xám nghiêng đầu, thốt ra một tin đồn khiến máu đậu đỏ sôi lên. Trooper thậm chí đã cố gắng đàm phán để mua cậu, nhưng bị từ chối thẳng thừng. Hả? Ký ức ùa về. Vậy ra cái tin đồn chuyển nhượng khiến cậu nhóc fan hâm mộ Tommy khóc hết nước mắt hôm trước, hóa ra không phải là chuyện nhảm nhí. Gavin ôn tồn giải thích, cả đậu đỏ và Jimmy đều đã bị đưa lên bàn cân đàm phán. Nhưng, có một người đã đứng ra chắn ngang mọi thứ. Quản lý Brandon. Hình ảnh vị huấn luyện viên đập bàn thị uy hiện lên rực rỡ. Ông gầm lên với giới chóp bu, rằng thay vì ám ảnh bởi những chiến thắng ngắn hạn mà bán đi những tài năng trẻ. Mục tiêu thực sự của Pioneers là xây dựng một đế chế thống trị cả giải đấu trong 10 năm tới. 10 năm, một đế chế, ánh mắt đậu đỏ sáng rực lên. Nụ cười tự hào nở trên môi. Cậu đã tìm thấy một nơi thực sự trân trọng giá trị của mình. Quá cảm động, cậu nhóc quay sang gọi tên lão đàn anh. Nhưng chà, Gavin lại giở trò cáo giả. Lão dốc ngược chai bia, vỗ tay giả vờ điếc, biện cớ tiếng ồn máy bay quá lớn để lấp liếm đi bầu không khí xến xúa này. Gavin quay mặt ra cửa sổ, một nụ cười mãn nguyện phảng phất trên môi. Đậu đỏ cũng mỉm cười. Mối liên kết giữa họ, dù không cần nói ra, cũng đã quá đủ vững chắc. Nhưng sự thư giãn chẳng kéo dài được lâu. Gavin hắng giọng, kéo cậu nhóc về lại thực tại tàn khốc. Chuyến đi bão táp chỉ mới bắt đầu thôi. Đối thủ tiếp theo của họ là Lars Lager, và đậu đỏ cần phải đặc biệt cẩn thận với catcher của đội bóng này. Đậu đỏ nhớn mày. Ý anh là Charles á? Cậu cười khẩy đầy khinh bỉ. Tại sao phải lo lắng về một gã tay chơi nước tiếng, một tên rác rưởi luôn vướng vào các vụ bê bối tình ái với đủ loại minh tinh chứ? Gavin nhếch mép, buông một câu đầy ẩn ý, nhưng có vẻ gã đó rất giỏi trong việc xử lý gậy đấy, ha ha ha. Khuôn mặt lão gấu xám đanh lại, nghiêm túc cảnh báo, không chỉ giỏi dùng gậy, gã dân chơi đó còn là một chuyên gia trong việc thao túng các pitcher tân binh. Nếu Pioneers định tung một tân binh lên gò ném bóng, thì hãy coi chừng. Đậu đỏ khẽ hừng một tiếng, đôi mắt cậu nheo lại, những toan tính đen tối bắt đầu nhảy múa trong đầu. Xử lý tâm lý người khác sao? Khóe môi kẻ phản diện cong lên tạo thành một nụ cười danh mãnh chết người. Cậu liếc nhìn Jimmy đang ngủ say sưa bên cạnh. Nếu gã dân chơi kia giành rẽ việc thao túng tân binh, thì xin lỗi, ngài đậu đỏ đây cũng là một bậc thầy trong bộ môn nghệ thuật đó đấy. Trận đấu này hứa hẹn sẽ thú vị lắm đây. Sân vận động chìm trong ánh hoàng hôn rực rỡ, trận đấu giữa Philadelphia Pioneers và Las Lager chính thức bắt đầu. Nửa dưới hiệp 1, 2 out, có người trên chốt 1. Từ khu vực chờ, gã dân chơi Charles bước lên đĩa gôn với một phong thái đầy lãng tử. Vừa vào vị trí, gã đã nhìn chằm chằm vào đậu đỏ, buông lời trêu chọc. Ồ, cậu có phải là Gavin đệ nhị nổi tiếng đó không? Để xem cậu làm được trò trống gì nào. Với nụ cười tự tin và ánh mắt lả lơi, Charles thẳng thừng tuyên chiến, tôi sẽ chỉ đánh những quả fastball thôi. Vậy, cậu định ném cái gì đây? Ẩn sau lớp mặt nạ bắt bóng, đôi mắt đậu đỏ lóe lên tia sáng nguy hiểm. Một gã ngạo mạn trừng mắt. Charles tiếp tục khiêu khích, thách thức cậu nhóc đọ sức chỉ bằng fastball, dù gã không tin đậu đỏ có đủ trình độ để loại mình. Đậu đỏ cười thầm trong bụng. Cậu tự nhủ, mình là kẻ đã loại bỏ tay đập siêu hạng Hackman chỉ bằng 3 quả fastball ấy, đồ ngu ngốc. Như đọc được suy nghĩ đó, Charles nháy mắt đầy giễu cợt, ái chà, thật sao? Đậu đỏ lập tức đưa ra quyết định. Pitcher xuất phát hôm nay là Jimmy. Cậu tân binh đã hoàn thiện hoàn hảo góc ném 3/4 và sở hữu quả fastball uy lực nhất toàn đội. Không chần chừ, đậu đỏ ra ám hiệu. Một quả 4 seamer, bóng thẳng 4 đường chỉ, nhắm thẳng vào góc cao bên trong vùng strike. Chỉ cần điểm rơi chính xác, đây là một quỹ đạo cực kỳ khó để tung gậy. Jimmy gật đầu. Cậu vặn mình, dồn toàn lực. Vụt, quả fastball xé gió lao đi. Và Charles không hề nói suông. Gã vung gậy với một tốc độ kinh hồn, mắt chạm mắt, gậy chạm bóng. Rắc, một âm thanh khô khốc vang lên. Mắt đậu đỏ mở to kinh ngạc. Cây gậy bóng chảy đã gãy nát. Quả bóng văng ra ngoài khu vực phạm lỗi. Nhưng sự bàng hoàng trong đầu kẻ phản diện không nằm ở quỹ đạo bóng. Cậu phân tích điên cuồng.
Làm sao gã đó có thể vung gậy với lực kinh khủng như vậy dù điểm chạm bóng không hề hoàn hảo, sức mạnh cơ bắp của gã vượt xa vẻ bề ngoài lãng tử kia. Đáng sợ hơn, khi gậy gãy, cơ thể rất dễ bị mất trọng tâm. Như nhìn Charlotte xem, tư thế của gã không hề lay chuyển dù chỉ 1 mm, sự cân bằng cơ thể của tên này là một con quái vật. Charlotte vác đoạn gậy gãy trên vai, nở một nụ cười ngạo nghễ, buông lời chế giễu, không ngờ cậu lại dám ném fastball thật đấy. Tự tin gớm nhỉ. Gã dân chơi nhếch mép, tận hưởng khoảnh khắc áp đảo tâm lý. Thật là thú vị. Nhưng Charlotte đã nhầm người rồi. Từ trong bóng tối của chiếc mặt nạ bảo hộ, đôi mắt đậu đỏ đột ngột rực sáng một màu xanh lam lạnh lẽo như dã thú săn mồi. Một nụ cười tàn nhẫn, điên loạn đến rợn gáy nở bung trên khuôn mặt kẻ phản diện. Gã bình thản đáp trả bằng một sát khí ngút trời, trả lại cho anh câu đó đấy. Ngay tại thời khắc căng thẳng nhất, trận đấu đột ngột gián đoạn, gã lãng tử Charlotte vứt toẹt phần tay cầm của cây gậy gãy sang một bên. Từ khu vực chờ, một cậu nhóc nhặt bóng lon ton chạy ra, cung kính hai tay dâng lên một cây gậy mới cứng. Vừa khởi động gậy, gã Charlotte vừa nhoẻn miệng cười tự đắc, hướng mắt về phía đối thủ. Gã buông lời mỉa mai, thừa nhận mình đã không nghĩ tới việc cậu nhóc tân binh dám ném fastball thật. Gã cố tình híp mắt, buông một câu hỏi đầy ẩn ý, rốt cuộc là do cậu pitcher kia quá xuất sắc, hay là do cái đầu của cậu nhóc catcher đang ngồi xổm kia quá xảo quyệt đây? Dưới lớp mặt nạ sắt, đôi mắt đậu đỏ rực lên một luồng sáng xanh sắc lẹm. Ngứa mắt thật sự, cậu âm thầm ra lệnh cho Jimmy trên gò ném bóng, yêu cầu ném lại y hệt quỹ đạo vừa rồi để kiểm chứng một giả thuyết. Lơ lửng bên cạnh, tiên bóng chảy khoanh tay cười khẩy, chỉ ra rằng cái thái độ dửng dưng trịch thượng của gã dân chơi kia rõ ràng là một chiêu trò khiêu khích rẻ tiền. Tiên bóng chảy không quên bồi thêm một câu cà khịa nam chính, chê gã Charlotte kia đơn giản và xảo trá. Hệt như chính đậu đỏ vậy, như để chứng minh cho sự kiêu ngạo của mình, Charlotte lớn tiếng yêu cầu ném lại đúng vào điểm mù lúc nãy, và thề rằng lần này sẽ đập trúng trọng tâm để không làm hỏng thêm một cây gậy đắt tiền nào nữa. Cái nụ cười xảo quyệt thè lưỡi liếm môi như rắn rết của gã thực sự đã chạm đến ranh giới chịu đựng của kẻ phản diện. Đậu đỏ gầm gừ trong cuống họng, thề rằng cái bản mặt trơ trẽn đó còn đáng ghét hơn cả việc bị dí sát vào màn hình. Bạo chúa lập tức đổi ám hiệu, cậu ra lệnh cho Jimmy ném thẳng một quả bóng tàn bạo vào ngay vị trí chết người. Một cú ném mà nếu gã điên kia không chịu lùi bước, quả fastball sẽ đập nát cùi trỏ của gã. Trên gò, thanh niên đơn bào Jimmy toát mồ hôi hột, ấp úng vâng lời. Vụt, quả bóng mang theo toàn bộ sức mạnh xé toạc không khí lao đi, gã Charlotte khẽ ồ lên một tiếng kinh ngạc. Bốp, trái bóng xẹt ngang không gian, chui tọt vào găng tay đậu đỏ, trọng tài lập tức hô bôn. Gã dân chơi chỉ khẽ ngả người ra sau một góc vô cùng nhỏ, đủ để quả bóng sượt qua áo trong đường tơ kẽ tóc. Mắt đậu đỏ trợn ngược kinh hoàng, cậu ngỡ ngàng gào thét trong tâm trí, chất vấn tại sao tên điên đó không chịu lùi lại dù chỉ một bước. Hắn cứ đứng trơ ra đó như một cái xác chết trôi trong phim kinh dị vậy. Cậu bắt đầu rùng mình khi nhận ra sự tĩnh lặng đáng sợ trong tâm lý của đối thủ. Và rồi, phá vỡ bầu không khí ngột ngạt đó, Charlotte lại buông một câu hỏi vô tri, tò mò xem cậu nhóc ném bóng có phải là fan hâm mộ của nữ ca sĩ Alicia không. Hả, cái quái gì đang diễn ra ở giải đấu chuyên nghiệp thế này? Trên gò ném, Jimmy chớp mắt, mặt mày ngơ ngác như bò đội nón. Gã tay chơi nhếch mép cười đê tiện, bô cái miệng khoe chiến tích đêm qua vừa đưa cô ca sĩ đó lên giường. Gã đổ lỗi rằng chắc vì ghen tuông nên cậu nhóc pitcher mới ném bóng loạn xạ mất kiểm soát như vậy. Nghe đến đây, Jimmy hoàn toàn cạn lời, tự hỏi rốt cuộc cái gã đang đứng trình hình ở đĩa gôn có bị đứt dây thần kinh nào không. Nhưng ở dưới đất, ngọn núi lửa mang tên đậu đỏ đã chính thức phun trào, cậu gầm lên tức tưởi, khẳng định cái tên biến thái đó đang mắng chó chửi mèo, cố tình nhắm vào mình chứ không phải Jimmy. Mặc cho đậu đỏ nổi trận lôi đình, Charlotte vẫn cười cợt lả lơi, coi đối thủ như không khí. Tiên bóng chảy bay đến sát mặt nam chính, chọc tức xem ai mới là kẻ thua cuộc trong trò đấu võ mồm nhạt nhẽo này. Hết chịu nổi, bạo chúa gắt lên, quát con tiên phiền phức kia câm miệng lại để cậu còn tập trung làm việc. Hít một hơi thật sâu, đậu đỏ gạt phăng mọi tạp niệm. Trò chơi kết thúc rồi, cậu ra ám hiệu mới. Sau quả fastball tầm cao vừa rồi, món chính sẽ là một cú curveball lượn sóng, và không chỉ là curveball bình thường, đó phải là tuyệt kỹ knuckle curve. Trên gò ném, sát thủ mang khuôn mặt ngây thơ Jimmy Florence nở một nụ cười rạng rỡ, xung quanh tỏa ra vầng hào quang hoa anh đào trong sáng đến lạ kỳ. Cậu nhóc siết chặt các ngón tay lên đường chỉ đỏ, chuẩn bị khai hỏa. Phập, toàn bộ cơ thể vặn xoắn như một lò xo, Jimmy tung ra cú ném dồn toàn lực, quả bóng bay đi như một viên đạn. Ở phía đối diện, gã lãng tử Charlotte không ngần ngại vung gậy chém tới. Nhưng ngay tại khoảnh khắc quyết định, trái bóng như có phép thuật, đột ngột cắm đầu rơi tự do xuống dưới, lướt qua khoảng không trống rỗng dưới lưỡi gậy của kẻ địch. Vút, bóng nằm gọn trong găng tay cực kỳ hoàn hảo, trọng tài dõng dạc hô strike. Dưới lớp mặt nạ, một nụ cười ác quỷ lại nở rộ trên môi kẻ phản diện. Bẫy đã sập và bây giờ là đòn kết liễu. Đậu đỏ yêu cầu một quả fastball má ngoài, lượn lờ ngay rìa ranh giới tử thần, bám sát kế hoạch. Jimmy vung tay, gã dân chơi Charlotte lại ngây thơ vung gậy chém vào không khí thêm một lần nữa. Strike out. Thanh toán xong một tên chướng mắt,
Đậu đỏ đắc ý tự hỏi gã rác rưởi kia nếm mùi thất bại thấy có ngon không. Nhưng lạ thay, gã Charlotte không hề tỏ ra cay cú. Hắn vác gậy trên vai, cười hớn hở đầy sảng khoái. Hắn thản nhiên tuyên bố đã hoàn toàn nắm bắt được lối tư duy của cậu nhóc bắt bóng và tự tin hẹn lượt tới sẽ đập một cú home run tiễn cậu về trời. Đậu đỏ nheo mắt, ánh nhìn sắc như dao cạo ghim chặt vào bóng lưng gã. Tên này đang tung hỏa mù hay thực sự có âm mưu gì đây? Nhún vai một cái, đậu đỏ tự nhủ, cứ tiếp tục dùng võ mồm khiêu khích đi, kiểu gì cái sự điềm tĩnh giả tạo của gã cũng sẽ sụp đổ thành cặn bã thôi. Nhưng mọi chuyện lại đi chệch khỏi đường ray dự tính, chuyển cảnh đến lượt đánh tiếp theo của Charlotte. Vừa bước vào khu vực đĩa gôn, gã dân chơi đã cúi sát xuống, buông một câu hỏi chí mạng, cậu nhóc có biết chó sủa thế nào không? Gã nhếch mép, đôi mắt cong lên đầy giễu cợt. Gã nhại lại y hệt lời thề sẽ đập home run lúc nãy, nhưng chèn thêm vài tiếng gâu gâu chói tai, và gã chốt hạ không thương tiếc rằng đó chính là cách một con chó đang sủa. Cái quái gì cơ, bạo chúa của chúng ta vừa bị so sánh với một con chó sủa bậy. Ánh mắt đậu đỏ lập tức đanh lại, hàn khí tỏa ra lạnh lẽo thấu xương. Nhìn khuôn mặt cay cú của cậu nhóc, gã tay chơi Charlotte ngửa cổ lên trời cười sằng sặc như một kẻ điên. Gã vỗ đùi đen đét, tự khen ngợi cái sự thông minh và mỉa mai cay độc của chính mình. Gã điên đó còn tự hào coi đây là một câu nói đùa đẳng cấp và tính xài lại vào dịp khác. Ở phía sau, đậu đỏ mang một khuôn mặt vô hồn cạn lời. Cậu ngán ngẩm vắt óc suy nghĩ, rốt cuộc cái giải National League này dính lời nguyền gì mà toàn sản sinh ra những thằng catcher biến thái. Thần kinh có vấn đề thế này. Ngay lập tức, tiên bóng chảy bay đến nhắc nhở nam chính đừng có tự vờn nước miếng nhổ vào mặt mình như thế. Cậu tưởng cậu bình thường lắm chắc. Và rồi, bùm, mọi cuộc cãi vã bị dập tắt bởi một tiếng nổ chát chúa. Quả bóng vạch một đường cong tuyệt mỹ, xé toạc màn đêm dưới ánh đèn pha chói lọi, vượt rào, một cú home run mang về 2 điểm. Cậu nhóc Jimmy há hốc mồm chết chân trên gò ném, một sai lầm nhỏ nhoi của cậu đã bị nghiền nát không thương tiếc, tống bay ra khỏi sân vận động. Đậu đỏ cắn chặt môi, văng tục trong lòng. Cậu đã nhận ra một sự thật cay đắng, mối đe dọa thực sự không phải là gã catcher lẻm mép kia, mà là sức mạnh hủy diệt từ toàn bộ đội hình của La Slugger. Bảng xếp hạng đã nói lên tất cả. Bọn chúng đang xưng vương ở bờ Tây với 66 trận thắng. Trong khi đó, Pioneers của cậu dù dẫn đầu bờ Đông cũng chỉ lẹt đẹt ở mốc 58 trận. Dù cùng mang mác đội đầu bảng, nhưng khoảng cách đẳng cấp là không thể chối cãi. Tiên bóng chày tàn nhẫn kết luận, Pioneers chỉ là mãnh hổ ở bờ Đông, nhưng nếu ném sang bờ Tây, họ họa chằn mới lết được vào top 3. Trận đấu bị kéo lê về những hiệp cuối đầy ngột ngạt. Bảng tỷ số điện tử hiện lên những con số biết nói. Át chủ bài trẻ tuổi Jimmy của Pioneers đành phải lùi bước sau 7 hiệp để lọt lưới 3 điểm. Tốt, nhưng chưa đủ để gánh vác đội bóng, bởi ở bên kia chiến tuyến, gã pitcher tân binh của Slugger, Led Horn, lại đang thể hiện một phong độ điên rồ, khóa chặt hàng công của Pioneers và chỉ để lọt vỏn vẹn 1 điểm sau 7 hiệp đấu, một màn trình diễn đỉnh cao của kẻ chuyên trị tâm lý tân binh. Đậu đỏ xách gậy bước lên đĩa gôn, ánh mắt ghim chặt vào gã ném bóng đội bạn. Hệ thống lập tức quét và hiển thị dữ liệu hồ sơ, ném tay phải, pitcher xuất phát. Các từ khóa cốt lõi lần lượt hiện ra, gia tốc, bắt nhịp chậm và bất ổn định. Gia tốc, duy trì sự tập trung cao độ từ đầu đến cuối. Bắt nhịp chậm, càng về sau ném càng mượt mà. Nhưng chết người thay, gã lại có đặc tính bất ổn định, phong độ trồi sụt thất thường. Sâu chuỗi mọi dữ liệu, đậu đỏ dùng mình nhận ra sự thật, gã dân chơi Charlotte kia đã nhìn thấu cái sự bất ổn định của tay tân binh và dùng kỹ năng thao túng tâm lý bậc thầy của mình để bẻ lái, ép gã pitcher đó duy trì trạng thái gia tốc hoàn hảo nhất suốt 7 hiệp liền. Sự tài tình trong việc quản lý con người của Charlotte là một con quái vật thực sự. Tiên bóng chày bay đến trêu chọc, hỏi đậu đỏ cảm giác nhìn thấy bản thân mình qua một chiếc gương phản chiếu có vui không. Nam chính lập tức xù lông nhím, gào lên gân cổ cãi chày cãi cối rằng cậu đây làm quái gì điên rồ và liều mạng như cái gã tẩm lợm kia. Trở lại với thực tại rực lửa, cục diện giờ đã đảo chiều hoàn toàn. Đậu đỏ đứng hiên ngang ở bục đập bóng, còn Charlotte ngồi chồm hổm phía sau làm catcher. Kịch bản thao túng tâm lý bắt đầu lặp lại, gã tay chơi nhếch mép cười khẩy, cất giọng gọi Gavin đệ nhị và ngả ngớn thách thức cậu nhóc đập một quả fastball. Đậu đỏ khẽ nhíu mày, từ chiếc gương lại văng vẳng trong tâm trí cậu. Trên gò ném, Led Horn dồn lực vung tay, quả bóng bay vút ra ngoài vùng strike, trọng tài hô lớn, ball. Đậu đỏ vẫn đứng bất động, không hề mảy may vùng gậy. Nhưng bên trong, bộ não của thiên tài thao túng đang chạy hết công suất, khóe môi đậu đỏ cong lên. Tất nhiên rồi, nếu cậu ở vị trí của kẻ bắt bóng, cậu cũng sẽ tung ra một quả fastball lỗi để làm mồi nhử ảo giác, dọn đường cho một cú slider chết chóc cắt ngang mặt đối thủ ở nhịp tiếp theo. Đúng là một tư duy bẩn thỉu y hệt nhau. Charlotte tiếp tục bài ca tẩy não, thế non hẹn biển rằng nhịp tới sẽ bảo pitcher ném ngay vào giữa vùng strike cho cậu nhóc dễ đánh. Nghe đến đây, ánh mắt đậu đỏ rực lên một màu lam ma mị. Kẻ phản diện lầm bầm đầy mãn nguyện, ra là vậy, một chiếc gương phản chiếu ư? Bùm, bức tường kiềm chế vỡ vụn, sát khí ngút trời bùng nổ, hóa thành hào quang màu tím rực rỡ quấn chặt lấy toàn thân bạo chúa. Đôi mắt đậu đỏ trợn trừng, điên dại, khát máu và tỏa sáng rực rỡ trong đêm. Cậu cười gầm lên trong tâm trí.
Chiếc gương cái quái gì chứ, nếu thứ trước mặt cậu thực sự là một bản sao phản chiếu rẻ tiền, gớm ghiếc đến mức không đáng một cái liếc mắt, thì ngài đậu đỏ đây sẽ nghiền nát nó thành từng mảnh vụn tơi bời. Tiếp tục ngay tại tâm bão, trên đĩa gôn, ánh mắt đậu đỏ sắc như dao cạo, ghim chặt vào gã lãng tử Charlotte. Trong đầu bạo chúa, những suy luận đang chạy đua với tốc độ ánh sáng, gã bảo gã giỏi thao túng con người ư? Không hề, đậu đỏ cười khẩy trong bụng. Tên này chỉ đang lợi dụng cái vỏ bọc đẹp mã và cái lưỡi dẻo quẹo để lừa gạt những cậu nhóc tân binh ngây thơ thôi. Đó không phải là quản lý nhân sự, đó là trò bịp bợm, chẳng có lý do gì phải để tâm đến những lời rác rưởi của gã. Ngồi xổm sau lưng đậu đỏ, Charlotte vỗ tay vào găng bôm bốp, vẫn giữ chất giọng lơi lả ngọt ngào. Gã giả vờ tử tế, hứa hẹn rằng lần này sẽ để Pitcher ném một quả bóng thật đẹp để đậu đỏ vung gậy cho thỏa thích. Vút, quả bóng lao đến, đậu đỏ đứng yên như tượng. Bồn. Kẻ phản diện khẽ nhếch mép, nụ cười nửa miệng đầy ngạo nghễ. Muốn đọ tài thao túng tâm lý sao? Xin lỗi, ngài đậu đỏ đây cũng là một bậc thầy trong lĩnh vực này đấy. Nhịp ném tiếp theo vẫn là một quả bôn văng ra khỏi khu vực tấn công. Thấy con mồi không hề cắn câu, chất độc từ miệng con rắn Charlotte bắt đầu rỉ ra. Gã xúi dục, khiêu khích, hỏi đều xem đậu đỏ bị làm sao thế, chẳng phải lúc nãy hùng hổ đòi đập home run cơ mà. Gã thở dài thườn thượt, bảo rằng ít nhất cũng phải vung gậy thử một lần đi chứ, hay là pitcher của gã đã quên mất cách ném strike rồi. Trời ạ, cái giọng điệu êm ái chết người đó thực sự là một thứ nọc độc hoàn hảo, nó khiến huyết áp của đậu đỏ tăng vọt, hai má ửng đỏ vì bực tức, trán nổi đầy gân xanh, quả nhiên là một tên khốn khó sơi. Trọng tài báo hiệu 3 ball, không strike, con số vàng trong làng bóng chày, tỷ lệ hoàn hảo nhất để một batter tung ra cú ném quyết định. Trên gò ném, tay tân binh gồng mình, vung tay hết cỡ. Trái bóng xé gió lao đi, xoáy thẳng vào ngay trung tâm vùng strike, một cơ hội ngon ăn không thể chối từ. Nhưng không, khung hình phóng to cận cảnh nụ cười hoang dại, hàm răng nghiến chặt của bạo chúa, đôi mắt cậu trợn ngược lên đầy phấn khích. Cậu gào thét trong tâm trí, mơ đi mà ông đây vung gậy nhé, ta đã nhìn thấu tòng tâm của nhà ngươi rồi, đó là một quả splitter, bóng trẻ. Phập, trái bóng tưởng chừng ngon ăn đột ngột cắm đầu rơi xuống sát mặt đất ngay trước khi chạm đến đĩa gôn, nó chui tọt vào găng tay của Charlotte trong sự ngỡ ngàng của cả sân vận động. Trọng tài hô lớn, bồn. Đậu đỏ thản nhiên vứt gậy, ung dung đi bộ lên chốt 1, cậu đã hoàn toàn vô hiệu hóa quả bóng lừa tình được ném ngay giữa vùng strike. Ở phía sau, nụ cười của gã lãng tử Charlotte đã méo xệch, răng gã nghiến chặt, đôi môi mấp máy bật ra một câu chửi thề bắt đầu bằng chữ F. Đậu đỏ ngửa mặt lên trời cười đắc thắng. Bạo chúa thầm vỗ tay khen ngợi sự kiềm chế của Charlotte vì đã không văng tục qua micro. Nhanh chóng lấy lại vẻ trơ trẽn, Charlotte nháy mắt, xảo biện rằng đồng đội của gã chỉ đang muốn tạo thế double play nên mới cố tình thả cho đậu đỏ đi bộ mà thôi, nhớ trả ơn đấy nhé. Đậu đỏ chỉ ngoái đầu lại, nụ cười rạng rỡ tỏa sáng sát khí. Tiên bóng chảy bay lượn bên cạnh, tò mò hỏi xem liệu cái chiếc gương phản chiếu chết tiệt kia đã bị đập vỡ chưa. Nắm chặt bàn tay, đậu đỏ khẽ đáp, chắc chắn là vỡ vụn rồi. Và đúng là vỡ vụn thật, nhìn gã pitcher tân binh của Slugger xem, hào quang tĩnh lặng đã biến mất, một cú vung gậy bổng, bộp, bóng bay thẳng vào găng tay đội bạn. Out, trận đấu kết thúc. Bảng điện tử lạnh lùng chốt hạ. La Slugger đánh bại Pioneers với tỷ số 3-1. Chiến thuật đi bộ của đậu đỏ trở nên vô nghĩa khi hàng công của Pioneers hoàn toàn tịt ngòi. Giữa sân, Charlotte chạy ra ôm chầm lấy pitcher đồng đội, tinh nghịch le lưỡi trêu đùa như một người hùng. Đứng nhìn cảnh đó, gân máu nổi hằn trên trán đậu đỏ, cậu tức đến mức bốc hỏa, huyết áp chạm nóc, ngay cả tiên bóng chảy cũng phải toát mồ hôi hột trước cơn thịnh nộ này. Dù ghét cay ghét đắng, đậu đỏ buộc phải thừa nhận một sự thật. Dù cậu đã bẻ gãy nhịp độ, phá vỡ cái chiếc gương ảo ảnh đó, nhưng tay pitcher tân binh của đối phương vẫn không hề sụp đổ. Khả năng quản lý và lèo lái con người của Charlotte thực sự ở một đẳng cấp cao hơn cậu. Tiên bóng chảy cười khanh khách trêu chọc thất bại của nam chính. Đậu đỏ chửi thề trong tuyệt vọng. Lần này, cậu đã nếm mùi thảm bại toàn diện trước gã dân chơi đó. Nhưng, mọi chuyện chưa dừng lại, đó chỉ là trận thua duy nhất trong loạt 3 trận đối đầu. Ở 2 trận tiếp theo, Pioneers đã lật ngược thế cờ, nghiền nát Slugger. Chuyển cảnh đến cuối loạt đấu, đậu đỏ dùng gậy gõ bong bong vào đầu Charlotte đầy hả hê, chế giễu gã là kẻ thua cuộc cứng đầu. Charlotte xoa đầu, chống chế rát mặt rằng gã chỉ nhường cho bọn nhóc thắng tạm thôi, sức mạnh thực sự sẽ được bung lụa ở vòng postseason, đúng là bọn môi mép. Khuôn mặt Charlotte đanh lại, đôi mắt rực sáng đầy nghiêm túc. Gã tuyên chiến, hẹn đậu đỏ hãy vô địch vòng bảng đi rồi gặp lại nhau ở vòng loại trực tiếp, lúc đó gã sẽ cho cậu nếm mùi thế nào là địa ngục. Đậu đỏ mỉm cười tự tin, ánh điện xẹt tung tóe giữa hai ánh mắt. Và chuyến bay lại tiếp tục cất cánh, xé toạc bầu trời, sau khi hạ gục đội đứng đầu bờ Tây với 2 chiến thắng. Mục tiêu tiếp theo của Pioneers là gã khổng lồ đang chiếm trệ ở vị trí thứ 2, đội Titans. Nơi hội tụ của một con quái vật, siêu sao mang danh kẻ xô đổ mọi kỷ lục, Paul Davenport. Điểm dừng chân, San Francisco, đêm xuống tại phòng khách sạn, đậu đỏ đang lướt mạng thì xém chút nữa sặc nước tiểu thuyết. Trên màn hình là dòng tít trà bá, cuộc chiến định mệnh, đậu đỏ đối đầu Deport,
cậu nhóc gào lên ôm đầu, từ khi nào cậu lại bị lôi ra làm kỳ phùng địch thủ với cái tên siêu sao đó vậy? Tất nhiên, lỗi là do bọn truyền thông rảnh rỗi, chúng thích tạo ra những đối trọng để câu view. Bọn họ liệt kê, đậu đỏ 11 home run trong 28 trận, còn Davenport 16 home run trong 41 trận, hai siêu tân binh ở vị trí catcher. Và trò chơi toán học bắt đầu, truyền thông chỉ ra tỷ lệ nổ súng của đậu đỏ là một quả cho mỗi 2.54 trận. Trong khi đó, tỷ lệ của Davenport là một quả cho mỗi 2.5 trận, một sự so sánh khập khiễng nhưng đủ sức khiến khán giả phát cuồng. Đậu đỏ tặc lưỡi ngán ngẩm. Bọn họ chỉ biết nhìn vào những con số khô khan rồi vẽ vời ra một cuộc chiến không có thật. Cậu định gập máy tính đi ngủ thì bùm, chói lóa cả căn phòng, tiên bóng chảy đột ngột xuất hiện, toàn thân rực cháy một ngọn lửa hừng hực khí thế, nó vỗ ngực dõng dạc tuyên bố, chính vì sự mong mỏi của truyền thông, một nhiệm vụ mới đã được giao phó. Hả? Đậu đỏ há hốc mồm, cái bút chì đang ngậm rơi cạch xuống bàn. Cậu lắp bắp chỉ tay vào con tiên lùn, hỏi cái quái gì đang xảy ra, tự dưng phát sáng như cái bóng đèn tuyếp thế kia, bảng thông báo hệ thống xanh lẻ nhấp nháy ngay trước mắt. Mặc kệ biểu cảm hoảng loạn của nam chính, tiên bóng chảy vẫn nhắm mắt tự mãn, cung cấp thông tin động trời. Theo đúng tiến độ hủy diệt này, Davenport sẽ cán mốc 21 cú home run chỉ sau 50 trận, một kỷ lục vô tiền khoáng hậu. Và thế là, nụ cười của ác quỷ nở rộ trên môi con tiên hệ thống, nhiệm vụ của đậu đỏ là bằng mọi giá phải ngăn chặn Davenport đạt được 21 home run trong 50 trận. Cái quái gì cơ? Đậu đỏ như muốn phát điên, hai mắt lồi cả ra ngoài, ngăn chặn bằng cách nào? Cậu là catcher, có phải pitcher ném bóng đâu mà đòi khóa mõm gã siêu sao đó. Hơn nữa, đậu đỏ gào lên tuyệt vọng, Davenport còn tận 9 trận nữa mới chạm mốc 50, dù cậu có liều mạng cản phá gã trong 3 trận đối đầu trực tiếp này, thì 6 trận còn lại với các đội bóng khác, cậu lấy quyền lực gì mà can thiệp, tác giả đang trêu đùa nhân sinh đấy hả? Nhưng phán quyết đã định, tiên bóng chảy giơ 3 ngón tay lên đầy ma mị. Nếu thành công, phần thưởng sẽ là một gói kỹ năng tự chọn. Nhưng, ánh chớp xẹt ngang, nụ cười con tiên méo mó điên dại, nếu thất bại, hình phạt sẽ giáng xuống, xóa bỏ vĩnh viễn một kỹ năng đang có. Mồ hôi hột vã ra như tắm, trong mắt đậu đỏ co rút lại tột độ, khung cửa sổ hệ thống lạnh lùng hiện ra hai chữ sinh tử lơ lửng giữa không trung, có hoặc không. Một canh bạc tất tay, được ăn cả, ngã về không, đậu đỏ sẽ chọn con đường nào đây? Lơ lửng giữa không trung, tiên bóng chảy toàn thân bốc cháy rực rỡ như một vị thần phán xét. Nó khoanh tay, vây mặt thách thức đậu đỏ, cậu nhóc sẽ dũng cảm gánh vác cái nhiệm vụ bất khả thi, ngăn chặn quái vật Davenport chạm mốc 21 cú home run trong 50 trận, hay sẽ hèn nhát bỏ cuộc. Con tiên bồi thêm điều kiện sinh tử, thành công, cậu sẽ ôm chọn một gói kỹ năng béo bở. Nhưng nếu thất bại, một kỹ năng hiện tại sẽ bị hệ thống tàn nhẫn xóa sổ. Khỏi phải nói, đậu đỏ lập tức nhảy dựng lên như đỉa phải vôi, cậu chỉ tay thẳng vào biểu đồ hệ thống, gào thét rách cả họng rằng cái nhiệm vụ này quá sức lố bịch, nhìn xem, Davenport hiện tại đã có 16 cú home run sau 42 trận, gã chỉ cần 5 quả nữa trong 8 trận còn lại. Và điểm mấu chốt là đây, đội Pioneers của cậu chỉ đối đầu với Titans đúng 3 trận, 5 trận còn lại, Titans sẽ đấu với những đội khác. Đậu đỏ khóc thét, hỏi cái hệ thống củ chuối này mong chờ cậu ngăn cản gã siêu sao kiểu quái gì khi cậu thậm chí còn chẳng có mặt trên sân. Cậu tuyệt vọng hỏi xem liệu tiên bóng chảy có giấu siêu năng lực bẻ cong không gian thời gian nào không. Con tiên nhắm nghiền mắt, thản nhiên đáp một câu xanh dờn, không có siêu năng lực nào sất. Đậu đỏ cạn lời, khuôn mặt đơ ra như khúc gỗ. Thấy con nợ có vẻ chùn bước, tiên bóng chảy bắt đầu giở trò có kè bớt 1 thêm 2. Nó hào phóng đề nghị khuyến mãi thêm một thẻ nâng cấp kỹ năng cấp 1 vào phần thưởng. Máu điên dồn lên não, đậu đỏ quát thẳng vào mặt con tiên, hỏi nó đang đùa giỡn với cậu đấy à? Phá vỡ nhịp độ đập bóng của một tay đập đang lên đồng là chuyện dễ như ăn kẹo chắc. Cuộc ngã giá ngoài chợ đen chính thức bắt đầu, tiên bóng chảy lùi một bước, cấp 2 thì sao? Đậu đỏ vẫn im lặng. Con tiên gắt gỏng, cấp 3, vẫn không phản ứng. Cuối cùng, tiên bóng chảy nghiến răng hét lớn, cấp 4, nếu không nhận thì dẹp. Nhanh như chớp, bạo chúa của chúng ta bổ nhào tới, hớn hở chốt đơn ngay ở cấp 3 và xin vị tiên vĩ đại hãy nương tay. Con tiên trừng mắt, câu nhau rằng cấp 3 đã là quá hào phóng rồi đấy, tiếng tinh vang lên, nhiệm vụ chính thức được kích hoạt. Ngồi vắt chân chữ ngũ trong phòng khách sạn, đậu đỏ xoa cằm tự trấn an bản thân. Dù sao thì kèo này cũng không đến nỗi tệ. Trong kho kỹ năng của cậu, vẫn còn vài cái chiêu rác rưởi có thể làm vật tế thần. Quan trọng nhất là cậu vừa bú được tuyệt kỹ hạng S tên lửa người, nên nếu lỡ hệ thống có xóa đi một kỹ năng cùi bắp nào đó thì cậu cũng chẳng tiếc, đúng là tư duy của một gã chọc phú mới nổi. Nhưng khi nhìn lại màn hình máy tính, sự tự tin của đậu đỏ bỗng bốc hơi sạch sẽ. 8 trận đấu nữa và 5 cú home run, một thử thách cay đắng tột cùng. Bởi vì trong thâm tâm, kẻ phản diện mang linh hồn hồi quy này biết rất rõ một sự thật lịch sử, Davenport đã thực sự chạm mốc 21 cú home run trong 50 trận ở kiếp trước, đây là số mệnh đã được an bài. Ánh mắt cậu tối sầm lại, để thay đổi dòng chảy của lịch sử, cậu buộc phải làm một điều gì đó cực kỳ điên rồ. Né tránh ư? Cố tình cho Davenport đi bộ cả 3 trận để gã khỏi đập bóng, không đời nào.
đậu đỏ thở dài ném cái ý tưởng hèn nhát đó ra khỏi đầu. Những pitcher kiêu hãnh như Rogel hay Jimmy sẽ thà chết chứ không bao giờ đồng ý ném một đường bóng né tránh nhục nhã như vậy. Chuyển cảnh về phòng họp chiến thuật, đậu đỏ cùng át chủ bài Sozier đang trụng đầu phân tích bằng hình. Cậu nhóc chỉ ra một thói quen cố hữu của Davenport, gã này cực kỳ khát máu, thường xuyên vung gậy ngay từ quả ném đầu tiên. Và kể cả khi bị dồn vào chân tường với 2 strike, gã vẫn không hề hạ nhiệt, liên tục tung ra những cú chém cực lớn, dẫn đến tỷ lệ strikeout bị loại bằng ném bóng cũng cao ngất ngưởng. Sozier vuốt râu gật gù đồng tình. Kế hoạch được vạch ra hoàn hảo, tập trung ném vào rìa vùng strike, nhử mồi bằng những quả bóng rơi đột ngột sau khi đã lấy được 2 strike, hoặc những quả bóng trượt hẳn ra ngoài vùng đánh. Tóm lại, hãy dùng sự sắc sảo để bóp nghẹt sức mạnh. Đậu đỏ đã chuẩn bị mọi kịch bản tỉ mỉ đến từng mm. Nhưng đời không như là mơ, ánh hoàng hôn rực rỡ buông xuống sân vận động cũng là lúc thảm họa ập tới. Há, một tiếng hét xé ruột gan vang lên, trên sân đất nện, át chủ bài Sozier ngã khuỵu, ôm chặt lấy cổ chân với khuôn mặt nhăn nhó vì đau đớn tột cùng, gã đã bị lật sơ mi khi cố gắng chạy bọc lót ở chốt 1. Mắt đậu đỏ trợn trắng, mồ hôi lạnh toát ra đầm đìa, khỉ thật, bây giờ mới chỉ là nửa dưới hiệp 2 thôi mà. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên lập tức ra lệnh cho tay ném dự bị Paco khởi động khẩn cấp. Sozier khập khiễng rời sân với sự trợ giúp của đội ngũ y tế. Một biến cố kinh hoàng giáng thẳng vào mặt Pioneers ngay trong trận mở màn đối đầu với Titans. Đậu đỏ nghiến răng canh két, chửi thề trong lòng. Cái kế hoạch hoàn hảo được thiết kế riêng cho sự chính xác của Sozier giờ đã chính thức ném thẳng vào sọt rác. Và như để trêu đùa sự tuyệt vọng của kẻ phản diện, hệ thống thông báo tên tay đập tiếp theo bước lên đĩa gôn là Paul Davenport, kẻ xô đổ kỷ lục, quái vật của vòng cấm. Trên gò ném, Stephen Paco, tay ném dự bị vừa được gọi lên từ giải hạng dưới, đang khởi động. Đậu đỏ ngồi xổm sau đĩa gôn, hồn siêu phách lạc. Cái nhiệm vụ sinh tử đang ngàn cân treo sợi tóc, cậu tự hỏi liệu cái gã lính mới tò te này có chịu nổi một cú vung gậy của Davenport không. Hồ sơ của Paco lập tức hiện lên, ném tay trái, từ khóa, chiến binh, quả cầu lửa, lì lộng và thiếu kiểm soát. Mắt đậu đỏ híp lại phân tích, chiến binh nghĩa là tên này có máu liều, thích lao thẳng vào đối thủ thay vì ném bóng vòng vo. Thiếu kiểm soát nghĩa là ném bóng bằng tất cả sức mạnh mà không thèm quan tâm hậu quả. Bình thường thì đặc tính này cũng ngầu đấy, nhưng trong cái hoàn cảnh mà chỉ cần một cú home run là mọi thứ sẽ nổ tung, thì đây chính là tay pitcher tồi tệ nhất có thể đứng trên gò ném lúc này. Hơn thế nữa, đậu đỏ cay đắng nhận ra khả năng điều khiển bóng của Paco quá tệ để có thể ném vào những góc hẹp chết người như Sozier. Hết cách rồi, kẻ phản diện đành phải chơi canh bạc tất tay, dùng lửa trị lửa, phát huy tối đa sức mạnh cơ bắp của Paco. Đậu đỏ chạy lên gò ném, vỗ vai Paco, bắt đầu màn bơm doping tinh thần. Cậu khích tướng, né tránh không phải phong cách của anh, cứ đâm đầu thẳng vào nó, fastball của anh là vũ khí hạng nặng, anh làm được. Khuôn mặt Paco giãn ra, gật đầu cái rục. Đậu đỏ tiếp tục rót mật vào tai, đừng áp lực, cứ ném thẳng vào vùng strike, phần còn lại để bọn em lo. Bạo chúa tự nhủ, nếu bắt một kẻ máu chiến như Paco phải ném bóng lắt léo, đó sẽ là một thảm họa. Phải xóa bỏ nỗi sợ bị ăn home run khỏi đầu gã, tập trung vào những gì gã giỏi nhất. Hơn nữa, Titans hoàn toàn không có tí dữ liệu nào về tay ném mới toanh này, họ chắc chắn sẽ bỏ qua vài quả đầu tiên để thăm dò. Tín hiệu được đưa ra, một quả fastball 4 đường chỉ, tốc độ 97 dặm một giờ, vị trí cực thấp, nằm ngay sát mép ngoài vùng strike ở tầm đầu gối, một vị trí hoàn hảo để thử lửa. Paco dồn toàn bộ sinh lực, tung ra một cú ném rực lửa, trái bóng xé gió lao đi như một viên đạn đại bác. Và ngay lúc này, có một câu ngạn ngữ cổ xưa trong giới bóng chày vang lên trong đầu chúng ta, hãy luôn vung gậy vào quả ném đầu tiên của một pitcher mới. Và có lẽ, sau ngày hôm nay, đậu đỏ sẽ hận cái câu ngạn ngữ đó đến tận xương tủy. Rắc, một âm thanh khô khốc, rợn người xé toạc sân vận động, Davenport vung gậy, trúng đích ngay quả đầu tiên. Paco ngửa cổ lên trời, đồng tử co giật liên hồi, bên dưới lớp mặt nạ sắt, hai mắt đậu đỏ lồi cả ra ngoài, mồm há hốc kinh hoàng. Bùm, bức tường sân vận động như vô hình trước sức mạnh đó, quả bóng vẽ một đường vòng cung chết chóc, bay thẳng vào biển người hâm mộ, một cú solo home run. Gã quái vật Davenport đã nghiền nát quả bóng đầu tiên của Paco một cách không thương tiếc, cả sân vận động vỡ òa, đám đông điên cuồng hô vang tên Deport, Deport. Nhưng đối với đậu đỏ, đó là tiếng chuông báo tử, tiên bóng chảy hiện ra, lơ lửng ngay trước mặt cậu, mỉm cười đắc thắng, nắm thóp cậu chỉ với một cú vung gậy. Giờ thì gã chỉ còn cách mốc 21 đúng 4 quả nữa thôi. Khuôn mặt con tiên dần biến dạng thành một nụ cười ác quỷ thực sự. Nó liếm môi, châm chọc, tôi không thể chờ thêm để xem kỹ năng nào của cậu sẽ bị xóa bỏ với cái tốc độ này đấy. Con tiên dí sát khuôn mặt tà ác của nó vào đậu đỏ, gằn từng chữ chết chóc, ví dụ như cái kỹ năng mà cậu sợ mất nhất, kỹ năng cấu trúc thể chất chẳng hạn. Cái gì cơ, không phải là xóa ngẫu nhiên một kỹ năng rác rưởi ư? Sét đánh ngang tai, toàn thân đậu đỏ cứng đờ, đồng tử cậu co rút tột độ,
Mồ hôi hột tuôn ra như suối, xuyên qua kẽ hở của mặt nạ, kẻ phản diện gào lên trong sự hoảng loạn tột cùng, ngươi vừa nói cái quái gì cơ? Nếu thất bại, thứ bị tước đoạt sẽ là kỹ năng cấu trúc thể chất. Hình ảnh bản thân trần truồng, bị hệ thống lột sạch lớp giáp bảo vệ hiện lên trong tâm trí Đậu Đỏ. Kỹ năng mang đến 1 giây bất tử cho cơ thể, tấm kim bài miễn tử giúp cậu xông pha cản phá những cú va chạm chết người ở đĩa gôn, nay lại đứng trên bờ vực bị xóa sổ, mồ hôi lạnh túa ra ướt đẫm trán kẻ phản diện. Khung cảnh như sụp đổ. Bùm, một cú đấm giáng mạnh vào tường phòng thay đồ, bụi thạch cao rơi lả tả. Đậu Đỏ nghiến răng, mắt vằn lên những tia máu. Gã Davenport đó đã sơi chọn một quả home run ngay ở lượt đánh đầu tiên, hắn chỉ còn cách kỷ lục đúng 4 quả nữa thôi, và hắn còn tận 9 trận đấu phía trước. Sự tuyệt vọng bủa vây, bạo chúa gào thét trong câm lặng. Sau 3 trận đối đầu trực tiếp này, Pioneers sẽ không còn gặp lại Titans nữa. Làm sao cậu có thể can thiệp vào những trận đấu của đội khác đây? Bên cạnh, lão gấu xám Gavin hoảng hốt nhìn đàn em tự hành xác. Lão cuống cuồng hỏi cậu nhóc có bị điên không, lỡ dập nát bàn tay thì lấy cái quái gì mà cầm gậy đập bóng. Lời cảnh báo của Gavin như một tia sét đánh xẹt qua màng nhĩ kẻ phản diện. Không thể vung gậy, hai mắt Đậu Đỏ trợn trừng, đồng tử co rút lại, đúng rồi, chính là nó. Chuyển cảnh cái vèo, Đậu Đỏ lao đến tóm chặt lấy tay ném dự bị Paco. Cậu dồn dập ra lệnh phải ném những quả bóng bó sát vào phía trong, nhắm thẳng vào người Davenport. Paco giật thót mình, mắt chữ A miệng chữ O, ấp úng thừa nhận đó hoàn toàn không phải phong cách ném của mình. Cậu lính mới rụt rè hỏi lại xem Đậu Đỏ có thực sự chắc chắn không. Gân cổ nổi lên, Đậu Đỏ khẳng định chắc nịch, cậu liên tục nhồi nhét vào đầu Paco rằng hắn phải làm được. Dù báo cáo trinh sát chỉ ra điểm yếu của Davenport là những quả bóng xoáy má ngoài, nhưng bọn chúng không hề biết rằng kẻ phản diện mang linh hồn hồi quy này đang nắm giữ một mảnh ghép lịch sử, khung cảnh quá khứ trước khi hệ thống reset thời gian hiện về. Đậu Đỏ nhớ rõ một bài báo phỏng vấn. Trong đó, chính miệng gã siêu sao Davenport đã thừa nhận nguyên nhân khiến hắn rơi vào chuỗi phong độ chạm đáy ở mùa giải năm thứ 2 chính là những quả bóng ném sát người. Bóp nghẹt điểm yếu tử huyệt đó, khai thác nỗi sợ hãi đó, Đậu Đỏ tuyên bố với Paco, nếu làm đúng theo kế hoạch, gã lính mới vô danh này sẽ trở thành khắc tinh lớn nhất của siêu sao Davenport. Nghe đến từ khắc tinh, đôi mắt của Paco rực lửa, nụ cười điên dại của một kẻ khát máu nở bung trên khuôn mặt. Mồi lửa đã được châm. Paco gật đầu cái dục, thề sống thề chết sẽ nghe theo Đậu Đỏ. Cậu nhóc Catcher vỗ vai đồng đội, trấn an rằng cứ ném hết lực đi, lỡ tay ném bóng trúng người gã siêu sao đó luôn cũng chẳng sao cả. Khoác lên mình bộ giáp bảo hộ, Đậu Đỏ bước ra sân với một sát khí ngút trời. 3 trận đấu này là cơ hội duy nhất, bằng mọi giá, cậu phải phá nát nhịp độ đập bóng của Davenport, đẩy gã vào một hố sâu khủng hoảng tâm lý tột độ. Quỷ dữ đã chính thức lên tiếng. Tua nhanh đến nửa dưới hiệp 4, 2 out, bảng điện tử báo hiệu lượt đánh thứ 2 của quái vật Davenport. Trên gò ném, Paco gồng mình vung tay, vụt, một quả bóng xé gió lao đi với quỹ đạo điên rồ, nhưng khoan đã. Đó không phải là một quả ném sát người bình thường, trái bóng lao thẳng vào vai của Davenport, gã siêu sao giật mình hoảng hốt, mở to đôi mắt kinh ngạc. Bốp, một âm thanh khô khốc vang lên, quả bóng đập thẳng vào người Davenport, nảy bật ra ngoài, gã ôm vai nhăn mặt đau đớn. Dưới lớp mặt nạ sắt, Đậu Đỏ nhắm nghiền một mắt, dùng mình đổ mồ hôi hột. Cậu lầm bầm trong bụng, thế có chúa là cậu bảo gã Paco ném trúng người nếu cần thiết thôi, ai ngờ cái tên gà chọi này lại phang thẳng vào người ta ngay lập tức thế này. Bạo chúa đành phải cúi gầm mặt, diễn nét ngây thơ vô số tội. Cậu lên tiếng xin lỗi Davenport, giải thích rằng pitcher nhà mình chỉ là một lính mới bị ép lên sân đột ngột nên khả năng kiểm soát bóng hơi có vấn đề, mong ngài siêu sao lượng thứ. Lươn lẹo đến thế là cùng. Davenport lườm Đậu Đỏ một cái sắc lẹm, cắn răng lầm bầm chửi thề. Gã lững thững đi bộ lên chốt một trong sự phẫn nộ. Đậu Đỏ nhìn theo bóng lưng gã, nở một nụ cười đầy tà khí. Liệu đây có phải là đòn trả đũa cho cú home run ở hiệp 1 không? Cứ đoán xem. Chiến thuật khủng bố tinh thần phát huy tác dụng, ở lượt đánh thứ 3, máy quay bắt chọn cảnh Davenport đã chủ động lùi chân, đứng xa đĩa gôn hơn một chút để đề phòng những quả bóng ám sát, nỗi sợ đã bắt đầu nảy mầm. Hiệp 7, lượt đánh thứ 3 của Davenport, vẫn là gã lính mới Paco trên gò ném, bị vất kiệt sức lực khi phải đóng vai trò cứu hỏa quá lâu, thể lực của Paco đã chạm đáy. Sự mệt mỏi khiến những đường bóng của gã trở nên hoang dại và mất kiểm soát hơn bao giờ hết. Vụt, thêm một cú ném tuột tay, Đậu Đỏ há hốc mồm kinh hoàng, quả bóng bay vút lên cao, nhắm thẳng vào đầu của Davenport. Phản xạ sinh tồn trỗi dậy, Davenport vội vàng ngửa người, ngã ngửa ra sau, né tránh đường bóng tử thần trong gang tấc, trái bóng sượt qua mũ bảo hiểm bay thẳng vào vách lưới, cả sân vận động như muốn nổ tung. Tiếng la ó, chửi bới vang lên dập trời, khán giả Titans điên cuồng gào thét, chửi rủa Bin Hong là đồ cặn bã, đồ tồi tệ, bọn họ nghi ngờ kẻ phản diện đang dùng chiến thuật bẩn thỉu để cố tình triệt hạ đối thủ cạnh tranh kỷ lục của mình. Đậu Đỏ cắn chặt môi, cái danh xưng kỳ phùng địch thủ mà truyền thông gắn ghép giờ lại trở thành cái cớ hoàn hảo để mọi người tin rằng cậu đang chơi bẩn. Nhưng, Đậu Đỏ khẽ nhếch mép, sự nhầm lẫn chết người này đang mang lại một lợi thế khổng lồ.
Davenport lồm cồm bò dậy, phủi bụi, cắn răng nhìn chằm chằm về phía gò ném. Đậu đỏ biết rõ, nếu cậu ở vị trí đó, cậu sẽ hét thẳng vào mặt bọn khán giả, bảo chúng ngậm mồm lại vì quả ném vừa rồi hoàn toàn không phải là một cú ném cố ý. Nhưng đậu đỏ chọn sự im lặng cay nghiệt. Cậu thực sự tôn trọng Davenport. Việc được làm đối thủ của một huyền thoại như gã là một vinh dự. Thế nhưng, đây là chiến trường, kẻ phản diện lên tiếng bằng một giọng điệu đầy khinh bỉ và khiêu khích. Cậu châm ngòi nổ cho quả bom tâm lý, sự tức giận kết hợp với nỗi sợ hãi bị bóng ném trúng người, sẽ phá nát hoàn toàn cân bằng cơ thể của một tay đập. Đúng như dự đoán, vút, Davenport vung gậy điên cuồng trong cơn thịnh nộ, chém vào không khí, strike. Lại một cú vung gậy quá đà với tư thế méo mó, strike, hai quả bóng bay ra ngoài vùng đánh nhưng Davenport vẫn cắn câu. Dưới lớp mặt nạ, đôi mắt xanh lam của đậu đỏ rực sáng đầy đắc thắng, tâm lý gã siêu sao đã lung lay tận gốc rễ rồi. Nhưng khoan đã, hả? Đậu đỏ giật thót mình, mồ hôi lạnh toát ra. Ánh mắt Davenport đột ngột thay đổi, không còn sự tức giận hay sợ hãi, đó là ánh mắt lạnh lẽo của một con quái thú bị dồn vào chân tường. Gã đang bước lên, gã đạp chân sát vào đĩa gôn, mặc kệ nguy hiểm rình rập. Đậu đỏ bàng hoàng, tên điên này đang kháng cự ư? Không cần nói một lời, ngôn ngữ cơ thể của Davenport đã gào thét, ta đây không hề sợ các ngươi, bản lĩnh của một siêu sao vĩ đại đang bùng cháy, khán giả như nín thở. Đậu đỏ nghiến răng, quả ném tiếp theo, gã chắc chắn sẽ đập trúng bóng. Mọi tính toán đổ dồn về gò ném. Liệu một kẻ đã kiệt sức hoàn toàn như Paco có thể ném ra một đường bóng lắt léo tinh tế ngay lúc này không? Quá mạo hiểm. Đậu đỏ đánh cược, cậu ra ám hiệu, ném thấp, nhưng bắt buộc phải vào trong vùng strike, không được ném lỗi nữa. Nếu để hắn đập home run lúc này, nhiệm vụ coi như xuống mổ. Nhận lệnh, Paco nhắm mắt cầu nguyện. Cậu vắt kiệt những giọt năng lượng cuối cùng trong từng thớ cơ, tung ra cú ném quyết định, đi thôi. Trời ơi, thảm họa giáng xuống, trái bóng không hề đi thấp, nó bay lơ lửng, chậm rãi, trôi tụt vào ngay chính giữa vùng strike, một miếng mồi ngon không tưởng. Đậu đỏ gào thét trong câm lặng, nguy hiểm chết người. Ở phía trên, Davenport vặn sườn, dồn toàn bộ sức mạnh cơ bắp của một kỷ lục ra, tung ra cú vung gậy mang sức mạnh của một cơn bão, mọi thứ dường như chậm lại. Bạo chúa của chúng ta nhắm mắt, thầm nói lời vĩnh biệt với kỹ năng cấu trúc thể chất yêu dấu. Đợi đã, cấu trúc thể chất, một giây bất khả chiến bại, bàn tay trái. Mở mắt ra, kẻ phản diện không bao giờ đầu hàng số phận, nếu gã đập quả bóng đó, nó sẽ là một cú home run, nhẹ thì là một điểm, nặng thì nhiệm vụ thất bại hoàn toàn. Cơ trí chớp nhoáng, vút, đậu đỏ kích hoạt kỹ năng, chiếc găng tay catcher bên trái của cậu bừng sáng chói lóa một vầng hào quang rực rỡ. Cậu dứt khoát vươn thẳng cánh tay trái về phía trước, chọc thẳng vào quỹ đạo vung gậy của Davenport. Thà hy sinh chịu phạt lỗi can thiệp đập bóng, biếu không cho đối thủ chốt một, còn hơn là để hắn tung ra cú home run. Chiếc gậy tử thần của Davenport xé gió lao tới, chuẩn bị va chạm trực diện với chiếc găng tay phát sáng của đậu đỏ. Đôi mắt kẻ phản diện trợn trừng, điên loạn và quyết tử. Bùm, quyết định sinh tử được đưa ra trong 1/1000 giây, hào quang rực sáng, đậu đỏ vươn thẳng chiếc găng tay bắt bóng ra phía trước, chắn ngay đường vung gậy của quái vật Davenport. Bạo chúa gào lên trong tâm trí, thà chấp nhận bị bắt lỗi can thiệp đập bóng, biếu không chốt một cho đối phương, còn hơn là chứng kiến một cú home run hủy diệt chấm dứt nhiệm vụ. Đậu đỏ nhắm nghiền mắt, cắn chặt răng chờ đợi một cú va chạm nát xương từ chiếc gậy đang lao tới. Một thanh âm xé gió rít lên rợn người, khói bụi mịt mù tung tóe khắp đĩa gôn. Tiếng trọng tài dõng dạc hô vang vỡ nát không gian, strike out, đánh hỏng bứt ra ngoài. Khoan đã, cái gì cơ? Strike out. Đậu đỏ choàng mở to đôi mắt, hoang mang tột độ. Gã siêu sao Davenport đã không vung trúng gậy ư? Kẻ phản diện bàng hoàng nhận ra, tay đập vĩ đại ấy đã vung gậy hụt một quả fastball dọn cỗ bay ngay giữa trung tâm. Dấu hiệu của sự sụp đổ là đây, quyền năng đập bóng của Davenport đang bắt đầu vỡ vụn. Ngay tại khoảnh khắc nhịp độ của đối thủ gãy vụn, ánh sáng hy vọng của nhiệm vụ sinh tử lại bùng cháy. Pioneers lội ngược dòng đánh bại Titans với tỷ số 5-3 trong trận đấu đầu tiên. Gã lính mới Stephen Paco đóng thế xuất thần, ẵm chọn chiến thắng đầu tay trong sự nghiệp. Trong khi đó, mạng xã hội đang nổ tung, phe thì chửi rủa kẻ phản diện dùng trò ném bóng bẩn thỉu, phe thì hò reo chờ đợi anh hùng Davenport sẽ lật ngược thế cờ vào ngày mai để thực thi công lý. Kịch bản cứ như một bộ phim siêu anh hùng hạng 3 vậy. Đậu đỏ nằm dài trên giường khách sạn, vuốt điện thoại đọc bình luận, khóe môi cậu nhếch lên đầy tự mãn. Siêu phản diện ư? Chà, nghe cũng lọt tai đấy chứ. Davenport giờ chỉ như một diễn viên quần chúng xui xẻo đang bị ác nhân hành hạ mà thôi. Đang đắc ý thì, chuyển cảnh, nửa đêm, tại một phòng khách sạn khác, một giọng nói non nớt vang lên. Cậu bé Tommy, fan cuồng số 1 của đậu đỏ, đang chui rúc trong chăn, tò mò hỏi bố liệu thần tượng của mình có giành chiến thắng vào ngày mai không. Người bố ân cần vỗ về, khẳng định chắc nịch rằng đậu đỏ sẽ thắng. Cậu bé Tommy mắt sáng rực như sao, hào hứng hỏi lại, thắng ngay trong ngày sinh nhật của mình sao? Hai bố con họ đã bay một chuyến bay dài mệt mỏi từ Philly đến tận San Francisco chỉ để cổ vũ cho kẻ phản diện. Và, ngày thi đấu thứ hai, sân vận động chìm trong biển người cuồng nộ, hàng vạn khán giả gầm thét tên Deport,
thề sẽ đòi lại món nợ máu cho vị anh hùng của họ trước tên ác nhân ngạo mạn. Nhưng thực tế trên sân lại tát một cú trời giáng vào mặt đám đông, vụt. Đậu đỏ gọi một quả phóc bóng trẻ cắm thẳng xuống đất ngay trước đĩa gôn và Davenport vung gậy mù quáng chém vào không khí, strike out. Khán đài bỗng chốc im bặt. Đám đông ngơ ngác nhìn nhau. Có chuyện gì vậy? Sao thần tượng của họ lại vung gậy lỗi một cách thảm hại thế kia? Phong độ của anh ta đang có vấn đề sao? Vài gã fan cùng vẫn cố chấp chống chế, tin rằng Davenport chỉ đang chờ thời cơ tung đòn chí mạng. Lượt đánh tiếp theo, bốp, Davenport vung gậy chém trúng bóng, một cú đánh mạnh mẽ, nhưng không, quả bóng bay trên quỹ đạo hoàn toàn, hắn đã đánh lệch trọng tâm, đám đông lại ồ lên thất vọng. Đậu đỏ ngồi xổm phía sau, cười thầm trong bụng, cứ nếm mùi tuyệt vọng đi. Trái bóng bay lơ lửng rồi nằm gọn trong găng tay của hàng phòng ngự sân ngoài Pioneers, chưa dừng lại ở đó, bóng được ném chớp nhoáng về chốt, kịch bản điên rồ xảy ra, double play, loại hai người cùng lúc, cả sân vận động như chết lặng. Davenport lại một lần nữa gục ngã thảm hại. Dưới chiếc mặt nạ sắt, kẻ phản diện nở một nụ cười rạng rỡ đầy ác ý. Quá tuyệt vời, nhịp độ đập bóng của tên siêu sao đó đã thực sự nát bét rồi. Tua nhanh sang ngày thi đấu thứ 3, trận cuối cùng của loạt đấu sinh tử, vút, phập, Davenport vung gậy muộn, bóng đập ra ngoài làm lỗi. Cặp mắt hoang mang của gã liên tục liếc về phía trong thân người. Rõ ràng, bóng ma tâm lý từ những quả ném sát sườn hôm trước đã ăn sâu vào tiềm thức, khiến gã mất hoàn toàn sự cân bằng. Và một khi bị ám ảnh bởi góc ném bên trong, gã sẽ trở thành miếng mồi ngon cho những cú ném lừa tình góc ngoài. Vụt, một quả slider xoáy văng ra ngoài ranh giới đĩa gôn. Davenport vung gậy đuổi theo trong vô vọng, strike out, gã ngã quỵ xuống đất, nghiến răng trong bất lực. Tên quái thú xô đổ kỷ lục ngày nào, nay trông thảm hại chẳng khác gì một gã nghiệp dư. Bạo chúa siết chặt nắm đấm, hò reo điên cuồng trong tâm trí, thành công rồi, bức tượng đài Davenport đã chính thức vỡ vụn thành hàng ngàn mảnh kính, tâm lý sụp đổ kéo theo kỹ năng sụp đổ, giờ đây, gã siêu sao đó đã trở thành một kẻ tàn phế trên đĩa gôn, không thể đánh trúng bóng trong, cũng chẳng thể chạm tới bóng ngoài, lời nguyền nhiệm vụ đã bị phá giải. Và để sát thêm muối vào vết thương, đến lượt đậu đỏ bước lên đĩa gôn, bốp, kẻ phản diện quất ngay một cú trời giáng từ quả ném đầu tiên. Davenport ngước nhìn quỹ đạo bay của trái bóng trong sự tuyệt vọng tột cùng, một chiến thắng áp đảo toàn diện dành cho kẻ phản diện. Nhưng đổi lại, hàng vạn khán giả San Francisco gầm lên như thú dữ, bọn họ chửi rủa, la ó, chĩa hàng ngàn ngón tay cái lộn ngược về phía đậu đỏ. Tiên bóng chảy bay lượn trên đầu, chép miệng cảm thán về thứ gọi là cái giá của sự nổi tiếng. Bọn khán giả đã kỳ vọng vị anh hùng to lớn của họ sẽ nghiền nát ác nhân, ai ngờ anh hùng lại bị một thằng nhóc tân binh bờ đông đập cho tơi bời. Sự phẫn nộ đổ dồn lên đầu đậu đỏ là điều tất yếu. Đậu đỏ mỉm cười thản nhiên đón nhận mọi lời chửi rủa, nhưng giữa bầu không khí thù địch đặc quánh đó, đôi tai cậu bỗng bắt được một thanh âm kỳ lạ, kẻ điên và những hòn bi. Đậu đỏ khựng lại, hai mắt mở to, âm thanh tuy mỏng manh nhưng cậu nghe rất rõ, lại là cái điệp khúc lố lăng mà gã biến thái Idel cùng đám đồng đội đã hát ngày hôm trước, bài hát cổ vũ độc quyền của Pioneers. Ở giữa hang ổ của kẻ thù mà có người dám hát vang bài hát khiêu khích này sao? Kẻ nào mà gan dạ đến mức điên rồ vậy? Đậu đỏ ngẩng phát đầu lên, phóng tầm mắt quét qua khán đài khổng lồ, và kìa, lấp ló giữa biển người thù địch, một bóng dáng nhỏ bé đang ngồi chễm chệ trên vai bố, dang rộng hai tay gào thét hết mình, coi chừng, đậu đỏ sẽ đập nát mọi thứ của cưng. Là nhóc Tommy, thằng bé đã giữ đúng lời hứa, dũng cảm mặc chiếc áo số 02, hét vang bài hát chế giễu đối thủ ngay giữa tâm bão trong ngày sinh nhật của mình. Đôi mắt đậu đỏ mở to kinh ngạc, rồi những đường nét sắc lạnh trên khuôn mặt bỗng chốc tan biến. Thay vào đó là một nụ cười rạng rỡ, ấm áp và chân thành nhất từ trước đến nay. Bạo chúa mỉm cười tự hào, tuyệt lắm, fan hâm mộ số 1 của anh. Âm thanh lố lăng quen thuộc bỗng vang vọng giữa chảo lửa của kẻ thù, kẻ điên và những hòn bi. Đậu đỏ ngỡ ngàng lia mắt tìm kiếm. Và kìa, ngồi chễm chệ trên vai bố, cậu nhóc Tommy đang gân cổ hát vang bài ca độc quyền của Pioneers với tất cả sự nhiệt huyết của một đứa trẻ. Giữa một biển người mặc áo Titans thù địch, thằng bé kiêu hãnh khoác lên mình chiếc áo đỏ số 02, đôi mắt kẻ phản diện mở to. Mọi sự sắc lạnh, toan tính trên khuôn mặt bạo chúa bỗng chốc tan biến. Thay vào đó là một nụ cười rạng rỡ, ấm áp đến lạ thường. Cậu cất tiếng gọi tên nhóc tỉ tía lia đó. Tommy vui sướng reo lên, hỏi thần tượng có nhớ mình không. Đậu đỏ cười tít mắt, ngạc nhiên hỏi cớ sao hai bố con lại lặn lội đến tận San Francisco xa xôi này. Thằng bé tự hào khoe đã dán mắt không sót trận nào từ hôm qua. Đám đông bắt đầu xì xào khi thấy đậu đỏ tiến sát lại gần rào chắn, trò chuyện thân mật với một cặp bố con phe đối thủ. Người bố ân cần giải thích, họ lặn lội đến đây để hoàn thành tâm nguyện cho Tommy nhân ngày sinh nhật của cậu nhóc. Sinh nhật ư? Đậu đỏ sững người. Nhóc Tommy thì nức nở khen ngợi cú hôn run ban nãy chính là món quà sinh nhật tuyệt vời nhất trần đời. Nghe đến đây, bạo chúa bỗng giơ ngón tay ra hiệu cho hai bố con chờ một lát. Trong sự ngơ ngác của mọi người, kẻ phản diện lững thững quay lại khu vực chờ, cúi xuống nhặt chính cây gậy bóng chảy cậu vừa dùng để đập nát niềm tự hào của Titans ban nãy. Quay trở lại khán đài, đậu đỏ nở một nụ cười tỏa nắng, đưa cây gậy về phía Tommy,
Cậu nhẹ nhàng ngỏ ý muốn tặng nó cho thằng bé như một lời cảm ơn vì sự ủng hộ tuyệt vời. Khuôn mặt Tommy đỏ bừng lên, hai mắt mở to hết cỡ vì quá sốc, cả câu trường đồng loạt ồ lên kinh ngạc trước hành động ân cần không tưởng của một kẻ luôn mang danh ác nhân. Nước mắt lưng tròng, đôi bàn tay bé xíu của Tommy run rẩy đón lấy cây gậy lịch sử. Thằng bé khóc nấc lên vì sung sướng, Đậu Đỏ mỉm cười mãn nguyện, quay lưng bước về hầm kỹ thuật. Và rồi, một phép màu đã xảy ra, những tiếng la ó, chửi rủa đòi ăn tươi nuốt sống ban nãy, bỗng chốc đảo chiều, biến thành một tràng pháo tay sấm sét dập trời. Thật khó tin, hàng vạn fan hâm mộ Titans đang đồng loạt đứng bứt dậy, vỗ tay rào rào chúc mừng sinh nhật cậu nhóc phe đối thủ. Một khung cảnh tuyệt đẹp ngay giữa hang ổ kẻ thù, kẻ phản diện đã dùng sự chân thành để bẻ gãy hoàn toàn bầu không khí thù địch chỉ trong chớp mắt. Vừa bước xuống bậc thang, Đậu Đỏ cười khanh khách với đàn anh Gavin, tự hào khẳng định nhường vinh quang cho một fan nhí trong ngày sinh nhật ngay trên sân khách, đây mới gọi là một chiến thắng hoàn hảo tuyệt đối. Lão gấu xám Gavin cười sảng khoái tán thành, hô hào cả đội hãy cưỡi lên con sóng cảm xúc này mà nghiền nát Titans, và ngọn lửa hừng hực đó đã thực sự lan tỏa, các tay đập của Philly thi nhau vung gậy, bốp, chát, những cú đánh liên hoàn xé toạc mọi nỗ lực phòng ngự của đội chủ nhà. Trái ngược với sự thăng hoa đó, quái vật Davenport tiếp tục trượt dài trong vũng bùn tuyệt vọng, vút thêm một pha strikeout nhục nhã ở lượt đánh cuối cùng, trận đấu kết thúc. Gã siêu sao cúi gầm mặt, mồ hôi nhễ nhại, tinh thần đã hoàn toàn vụn vỡ. Đậu Đỏ nhếch mép phân tích, với cái đà khủng hoảng tâm lý trầm trọng này, Davenport chắc chắn sẽ còn tịt ngòi trong nhiều tuần tới trước những đội bóng khác. Kế hoạch triệt hạ gián tiếp để bảo vệ kỷ lục đã thành công mỹ mãn, nhiệm vụ sinh tử chính thức hoàn thành. Một chiến thắng hủy diệt 16-1 cho Pioneers, cơn thịnh nộ của khán đài giờ đây đổi hướng, trút hết lên đầu Davenport. Bọn họ chửi gã tịt ngòi, mắc lỗi, giễu cợt gã hãy cút về giải hạng dưới mà chơi. Nhìn bóng lưng cô độc, sơ xác của gã siêu sao lầm lũi bước đi, tự nhiên, kẻ phản diện của chúng ta lại thấy chạnh lòng. Cậu thừa biết tương lai gã khổng lồ đó sẽ đứng dậy, trở thành một huyền thoại với cả chục danh hiệu All-Star cơ mà. Nhưng hiện tại, gã cũng chỉ là một tân binh ngã ngựa. Sự đồng cảm ngắn ngủi ấy nhanh chóng bị gạt phăng, ánh mắt Đậu Đỏ lại rực cháy ngọn lửa tham vọng, cậu tự nhủ bản thân phải tàn nhẫn hơn nữa, nỗ lực điên cuồng hơn nữa. Mục tiêu của cậu là cột mốc 3.000 cú đánh tại Major League, một kỷ lục vĩ đại mà lịch sử bóng chày chưa từng ghi nhận bất kỳ một catcher nào chạm tới. Đó là một mục tiêu điên rồ, ký ức kiếp trước dội về. Cậu đã phải chầy ra chóc vẩy, vắt kiệt sinh lực mới có thể chạm tới con số 3.000 ở giải Hàn Quốc. Nếu kiếp này không thể vươn tới đỉnh cao đó, nỗi sợ hãi tột cùng bóp nghẹt trái tim Đậu Đỏ. Cậu sợ sẽ lại đánh mất đi gia đình yêu thương, đánh mất đi chính bản ngã mà cậu vừa tìm lại được. Từng nếm mùi vị cay đắng của một kẻ bị lãng quên, bạo chúa thể sẽ không bao giờ lặp lại vết xe đổ đó. Để làm được điều vĩ đại, cậu cần gom góp mọi kỹ năng của hệ thống, dù có phải trả giá đắt đến đâu. Bóng lưng Đậu Đỏ vững chãi sải bước dọc hành lang. Cậu cắn răng thề độc, để sinh tồn, để vươn lên đỉnh cao, cậu sẵn sàng đóng vai kẻ phản diện đê tiện nhất, mặc kệ thánh thần có phán xét hay căm ghét cậu ra sao. Nhưng cuộc đời luôn có những ngã rẽ bất ngờ. Màn đêm buông xuống, trên mạng xã hội, một cơn địa chấn ấm áp đang bùng nổ. Các fan hâm mộ Titans thi nhau lên tiếng, thừa nhận họ đã xúc động phát khóc khi thấy Đậu Đỏ tặng gậy cho cậu bé con. Có gã còn thú nhận đã lén mua một chiếc áo của bạo chúa trên đường về. Và rồi, nhân vật chính của buổi tối xuất hiện, bố của Tommy. Anh ấy tự hào khoe bức ảnh cực kỳ đáng yêu, cậu bé Tommy đang ôm khư khư cây gậy bóng chày khổng lồ, chìm vào giấc ngủ say sưa. Lời tự sự của người bố khiến hàng vạn con tim tan chảy. Tommy đã thủ thỉ rằng lớn lên cậu bé sẽ trở thành cầu thủ bóng chày và sẽ dùng chính cây gậy này để tung ra cú đánh đầu tiên tại Major League. Đám đông mạng lập tức quay xe khét lẹt, bọn họ đồng loạt phản pháo những kẻ vẫn gọi Đậu Đỏ là ác nhân. Một người gieo mầm ước mơ vĩ đại cho một cậu bé 6 tuổi, làm sao có thể là kẻ phản diện được. Nước mắt hạnh phúc lăn dài trên gò má người đàn ông trưởng thành. Đọc những dòng bình luận bênh vực ấy, bố Tommy nghẹn ngào thốt lên, Đậu Đỏ thực sự là một siêu anh hùng. Trong giấc mơ ngọt ngào, bé Tommy khẽ mỉm cười, miệng lẩm nhẩm gọi tên Đậu Đỏ. Chà, xem ra hành trình trở thành ác nhân vĩ đại của nam chính chúng ta vẫn còn nhiều chông gai lắm đây. Sau khi càn quét xào huyệt của Titans, đội Pioneers tiếp tục hành quân đến lãnh địa của Cincinnati Vermilions. Bảng điện tử chớp nháy tổng kết chuỗi trận rực lửa, thua trận đầu 3-6, nhưng quật khởi thắng liền 2 trận sau với tỷ số 5-3 vào ngày 8 tháng 7. Chiếc phi cơ rẽ mây hạ cánh xuống thành phố quen thuộc. Chuyến du đấu địa ngục kéo dài 12 ngày cuối cùng cũng khép lại. Đậu Đỏ hít một hơi thật sâu, mỉm cười tiến về phía căn hộ yêu dấu. Home sweet home, nhà là nơi bão dừng sau cánh cửa. Nhưng không, vừa mở cửa ra, đôi mắt Đậu Đỏ trợn ngược lên tận trán. Khung cảnh bên trong chẳng khác nào một bể bơi công cộng. Bà cô lao công đang cầm cây lau nhà chật vật tát nước, bất lực giải thích rằng hôm qua vừa tới dọn dẹp thì đã thấy nước lênh láng khắp nơi rồi. Gân xanh nổi chằng chịt trên trán bạo chúa, lửa giận bùng lên phừng phực, gã quản lý tòa nhà chết tiệt. Suốt 12 ngày cậu đi vắng, bọn chúng không hề thèm kiểm tra lấy một lần, để rồi nước ngập ngụa đến tận ngày hôm qua mới cuống cuồng dọn dẹp. Và thế là, vì anh hùng của chúng ta,
đành phải xách vali lê lết trên vỉa hè. Màn hình chuyển cảnh, Đậu Đỏ gãi đầu cười hề hề, mặt dày xin tá túc vài hôm. Đứng trước mặt cậu lúc này là lão gấu xám Gavin, mặt hằm hằm sát khí, tự hỏi tại sao trên đời có hàng vạn người mà thằng nhóc này lại vác mặt đến tìm lão. Gavin lạnh lùng chỉ tay ra đường, đuổi cổ thằng đàn em ra khách sạn mà ngủ. Nhưng Đậu Đỏ đời nào chịu, cậu nhóc gào lên ăn vạ, lải nhải rằng bản thân vừa trải qua 12 ngày ngủ bờ ngủ bụi ở khách sạn rồi, giờ về quê nhà mà lại bắt cậu ra khách sạn tiếp sao? Hơn nữa, nhà bếp của cậu phải sửa chữa, trời mới biết bao giờ mới xong. Nhìn cái bản mặt ngang ngược dẫm đạp lên bãi cỏ nhà mình, lão gấu xám chỉ muốn nhai đầu thằng nhóc. Nằm ươn trên ghế sofa nhà Gavin, Đậu Đỏ vắt chân chữ ngũ, hất hàm ra lệnh như một ông hoàng, mang cho em 3 chai bia, đổ đầy xô đá vào, và nhớ lấy thêm mấy cái khăn tắm sạch nữa nhé. Gavin lầm bầm cam chịu, lạch cạch đi lấy đồ. Thấy đàn anh phản ứng chậm, bạo chúa còn nhếch mép nhắc nhở lão phải trả lời với thái độ nhiệt tình lên. Một tiếng rõ, thưa sếp, nghẹn ngào thốt ra từ miệng cựu huyền thoại. Thật là một cảnh tượng đổi ngôi quyền lực trớ trêu. Trong lúc chờ đợi, ánh mắt Đậu Đỏ va phải một bức ảnh gia đình đặt trên kệ, khóe miệng cậu giật giật. Cậu cầm lon bia, tỉnh bơ nhận xét rằng cái phong cách chụp ảnh này trông hệt như poster phim điện ảnh vậy. Lão Gavin ngồi chễm chệ ở giữa trông chẳng khác nào một gã trùm phản diện khét tiếng, còn cô vợ Barbara đứng phía sau lại toát lên khí chất của một nữ siêu anh hùng chuẩn bị tung đòn kết liễu gã trùm. Gavin tối sầm mặt lại, gằn giọng hỏi, rồi sao nữa? Đậu Đỏ định chép miệng bình phẩm nốt về cô con gái nhỏ đứng bên cạnh. Nhưng, sát khí lạnh toát sống lưng, cậu nhóc giật bắn mình, nuốt ực câu nói vào trong. Ánh mắt của Gavin lúc này như muốn ăn tươi nuốt sống bất cứ gã đàn ông nào dám buông lời trêu ghẹo con gái cưng của lão. Đậu Đỏ tái mặt, cười trừ cho qua chuyện. Lão gấu xám hừ lạnh, cảnh cáo thằng nhóc tốt nhất cứ giữ cái thái độ ngoan ngoãn đó nếu không muốn bị tống cổ ra đường. Quả nhiên, động đến con gái của một ông bố cơ bắp là một quyết định tồi tệ. Buổi chiều ập đến, hai kẻ rảnh rỗi ngồi dán mắt vào màn hình tivi. Đậu Đỏ vừa lướt điện thoại vừa hào hứng rủ dê đàn anh xem trận đấu của Dolphin và Titans. Lão Gavin nhấp ngụm bia, lười biếng gật đầu đồng ý. Trên màn hình là cuộc đối đầu đầy duyên nợ, gã pitcher trẻ tuổi G. Rife, kẻ vừa bị Đậu Đỏ đánh bật bãi khỏi Trooper, nay đang khoác áo Dolphin. Và đối thủ của gã, không ai khác chính là quái vật Paul Davenport, kẻ xô đổ kỷ lục nay đang ngụp lặn trong một hố sâu khủng hoảng tồi tệ nhất sự nghiệp, tịch ngòi 5 trận liên tiếp. Đậu Đỏ nhìn màn hình, miệng nở nụ cười gian xảo. Cậu từng đập nát niềm kiêu hãnh của Rife bằng một cú home run tên lửa, nhưng hôm nay, cậu lại chắp tay cầu nguyện cho gã tân binh đó chiến thắng. Bài toán trong đầu bạo chúa lại nảy số, chỉ còn 3 trận nữa là Davenport cán mốc 50 trận. Nếu gã không thể đánh được 4 cú home run trong 3 trận ngắn ngủi này, nhiệm vụ sinh tử của tiên bóng chày sẽ chính thức được xóa sổ, phép màu đang ở rất gần. Vụt, trên màn hình TV, Rife tung ra một cú ném đầy uy lực, Davenport vung gậy chém tới, bốp. Lão Gavin ngồi bên cạnh, dù đang ngà ngà say nhưng đôi mắt vẫn sắc như dao cạo. Lão lẩm bẩm phân tích, chỉ ra rằng vai trái của Davenport đã mở ra quá sớm, một lỗi kỹ thuật cơ bản do tâm lý nôn nóng. Bộp, quả bóng đập đất nảy về phía chốt 3, đám đông khán giả trên TV chuyển từ những tiếng la ó phẫn nộ sang những tiếng thở dài ngao ngán. Đậu Đỏ nốc một ngụm bia mát lạnh, sảng khoái tán dương cái nhìn xuyên thấu của đàn anh. Cậu trêu chọc rằng sau khi giải nghệ, lão gấu xám chắc chắn sẽ trở thành một tuyển trạch viên xuất sắc. Gavin nhổ toẹt một cái, bật cười khanh khách. Tuyển trạch viên cái quái gì? Lão tuyên bố thẳng thừng sang năm sẽ lên chức huấn luyện viên của Pioneers luôn cho oách. Tiếng cười nói rôm rả bỗng bị cắt ngang bởi tiếng cạch cửa. Một giọng nói lảnh lót vang lên, bố ơi, nhà mình có khách ạ. Mắt Gavin sáng rực lên, vợ và con gái lão đã về. Nhưng ôi thôi, vừa bước vào phòng khách, cô vợ Barbara và bé Ariana đã đánh rơi cả túi đồ tạp hóa. Hai mẹ con há hốc mồm, mắt sáng rực như pha lê khi nhận ra vị khách đang ngồi trên sofa. Ôi chúa ơi, là Đậu Đỏ! Tiếng hét chói tai của hai mẹ con phá nát sự yên bình của căn nhà. Barbara trách móc ông chồng sao dám giấu giếm chuyện tày đình này, còn Gavin thì toát mồ hôi hột, yếu ớt biện minh rằng lão đã bảo vợ tạm thời ra khách sạn lánh nạn rồi cơ mà. Bỏ ngoài tai lời giải thích của ông chồng, bé Ariana phấn khích tột độ, lao tới ôm chầm lấy cổ Đậu Đỏ. Cô bé ngượng ngùng thú nhận mình là fan cuồng số 1 của cậu. Đậu Đỏ đỏ mặt tía tai, cười tít mắt cảm ơn rồi rít. Nhưng ở phía sau lưng, một khung cảnh địa ngục đang trỗi dậy. Lão gấu xám Gavin hóa thân thành một con ác quỷ khổng lồ, toàn thân bốc cháy ngùn ngụt lửa ghen tuông, hàm răng sắc nhọn nghiến ken két, đôi mắt trắng dã lườm thằng đàn em dám để con gái bảo bối ôm ấp, sắc khí muốn san phẳng cả căn phòng. Rất may cho Đậu Đỏ, quyền lực thực sự trong nhà thuộc về người vợ. Barbara phẩy tay, hớn hở bảo sẽ vào bếp làm vài món ngon thết đãi khách quý. Cô quay sang xua đuổi ông chồng khổng lồ đi ra ngoài mua khoai tây chiên, mặc kệ vẻ mặt cau có khó chịu của lão. Lão lầm bầm tức tối, không hiểu sao tự dưng bị đuổi ra rìa. Chuyển cảnh, Đậu Đỏ ngồi trên vô lăng chiếc xế hộp băng băng trên đường cao tốc, nhớ lại khuôn mặt nhăn nhó của Gavin ban nãy, cậu không nhịn được mà bật cười thành tiếng.
Sống chui giúp nhà người khác thế này kể ra cũng có tính giải trí cao phết. Ngay lập tức, tiên bóng chày hiện hồn lơ lửng trên bảng điều khiển, châm chọc nam chính. Nó bĩu môi, mắng cậu là đồ tồi, rõ ràng thân xác 18 tuổi nhưng bên trong là một ông chú 40 tuổi. Thế mà lúc nãy để một bé gái ôm ấp lại còn đỏ mặt tận hưởng, đúng là một gã biến thái tởm lợm. Bị chọc trúng tim đen, Đậu Đỏ đỏ mặt tía tai, gân cổ lên cãi xối xả, cậu gào thét biện minh rằng bản thân hoàn toàn không có ý đồ đen tối nào cả. Trái tim kẻ phản diện chỉ dành chọn cho bóng chày mà thôi, nếu không dốc toàn lực đóng vai ác nhân trên sân cỏ, cậu sẽ bị hệ thống xóa sổ khỏi thế giới này mãi mãi, lãng mạn yêu đương gì tầm này. Xe tấp vào bãi đỗ của sân vận động sân nhà, hít căng lồng ngực bầu không khí Philly quen thuộc, Đậu Đỏ nở một nụ cười rạng rỡ. Trở lại thánh địa sau chuỗi ngày du đấu mệt mỏi, tinh thần bạo chúa vô cùng sảng khoái. Sân nhà luôn là nơi tiếp thêm sức mạnh vô tận. Nhưng tiếng nói lạnh lùng trong đầu cậu vang lên, không phải ai cũng thấy thoải mái ở sân nhà đâu. Ánh mắt cậu liếc sang băng ghế phụ. Tay đập cỏ năn Meyer đang ngồi co rúm lại, mồ hôi túa ra như tắm, ánh mắt đầy sự sợ hãi và ám ảnh. Đối với những kẻ yếu bóng vía, sân nhà Philly không phải là thiên đường, mà là một chảo lửa thiêu rụi sự nghiệp. Đậu Đỏ nhếch mép tàn nhẫn, tự nhủ nếu gã cỏ năn này mà dám phá hỏng trận đấu, cậu sẽ tự tay ném gã vào thùng rác nhà vệ sinh. Trận đấu khai màn, Atlanta Veterans đối đầu Philadelphia Pioneers. Ngay tại cơ hội ghi điểm đầu tiên của Pioneers, Bob, cỏ năn Meyer vùng gậy và bùm, một pha double play tệ hại, đội khách dễ dàng tóm gọn hai chốt, dập tắt hy vọng ghi điểm của Pioneers trong sự ngỡ ngàng của khán đài. Và ngọn núi lửa Philly chính thức phun trào, sự phẫn nộ của hàng vạn cổ động viên bị đẩy lên đỉnh điểm, tiếng chửi rủa vang dội như sấm sét, chai lọ, rác rưởi bị ném ầm ầm xuống khu vực của Pioneers. Bọn họ gào thét đòi ăn tươi nuốt sống cỏ năn, chửi gã là một tên lừa đảo ăn bám tiền lương, rủa xả gã tại sao cứ về sân nhà là lại báo hại đội bóng, những lời lẽ cay độc nhất, tàn nhẫn nhất được dội thẳng xuống đầu gã cầu thủ tội nghiệp. Cỏ năn Meyer lầm lũi bước về băng ghế dự bị, ôm đầu trốn tránh những cơn mưa rác rưởi, nước mắt lưng tròng, khuôn mặt méo mó vì sợ hãi và nhục nhã. Ở ngay phía sau lưng gã, Đậu Đỏ đứng khoanh tay, đôi mắt lạnh tanh vô cảm thu trọn mọi sự tàn khốc của môn thể thao này. Một kẻ yếu đuối sẽ bị nghiền nát, kẻ phản diện sẽ làm gì để cứu vãn tình thế tồi tệ này đây? Thành ngữ có câu, nhà là nơi bão dừng sau cánh cửa, là bến đỗ bình yên nhất. Nhưng với một số người, bước về đến sân nhà lại là bước vào cánh cửa địa ngục, và gã cầu thủ cỏ năn Meyer chính là một ví dụ thê thảm nhất. Ngồi trên băng ghế dự bị, Đậu Đỏ lướt bảng thống kê hệ thống, lạnh lùng phân tích tỷ số odds, khả năng lên chốt và sức mạnh đập bóng của cỏ năn mỗi khi thi đấu trên sân nhà lại thấp thảm hại so với khi đi du đấu. Rõ ràng sân nhà Philly rất có lợi cho các tay đập, cớ sao lại ra nông nỗi này? Bạo chúa nhếch mép, quá dễ hiểu. Áp lực khủng khiếp từ cái đám cổ động viên khát máu và độc địa của Philly đã bóp nghẹt tâm lý tên yếu bóng vía này, khiến ngay cả khả năng phòng ngự của gã cũng tụt dốc không phanh. Chuyển cảnh ngay giữa chảo lửa Philly, nửa trên hiệp 7, tỷ số đang hòa 6-6 nghẹt thở, Reliever, tay ném thay thế, Patrick Downer bước lên gò ném bóng. Tiên bóng chảy bay lượn bên tai nam chính, chép miệng mỉa mai rằng cái gã pitcher này toàn mang lại vận xui, dạo gần đây toàn ném thua thôi. Đậu Đỏ nghiến răng, lầm bầm thừa nhận hàng phòng ngự dự bị, bullpen của đội nát quá rồi, hết sự lựa chọn nên cậu đành phải tự mình gồng gánh dẫn dắt trận đấu vậy. Đột nhiên, tiếng bước chân xé gió. Runner đội bạn ở chốt 1 đang liều mạng thực hiện một pha cướp chốt, vụt, kẻ phản diện phản xạ như chớp, vung tay ném một quả bóng tia laser xé toạc không gian thẳng tiến về chốt 2. Một pha bắt trộm hoàn hảo, đường bóng căng đét, nhưng khoan đã, dưới lớp mặt nạ sắt, hai mắt Đậu Đỏ trợn ngược lên tận trán, đồng tử co giật liên hồi, cậu gào thét tên gã đồng đội trong câm lặng, cỏ năn. Bởi vì ở chốt 2, gã cầu thủ ngớ ngẩn đó đang đứng chôn chân như trời trồng, không hề bọc lót bắt bóng. Quả bóng bay xuyên qua khoảng không trống rỗng, lan dài tít tắp ra tận trung tâm sân ngoài, lợi dụng sai lầm chí mạng đó, runner đối phương ôm cua chốt 2, tăng tốc thẳng tiến chốt 3. Và thế là ngọn núi lửa Philly chính thức phun trào, một cơn mưa chai lọ, rác rưởi trút xuống đầu cỏ năn kèm theo những tràng chửi rủa tàn độc nhất, hàng vạn cổ động viên gầm lên vang tục, mắng gã là đồ ngu ngốc, là đồ cặn bã phế vật, bọn họ tiếc đứt ruột vì đã bỏ tiền mua vé xem cái thứ rác rưởi này thi đấu, khuôn mặt cỏ năn méo mó, thẫn thờ ngửa mặt lên trời chịu trận. Nhìn cảnh tượng đó, máu Đậu Đỏ bốc lên tận não, cậu cũng rất muốn há mồm văng tục chửi thẳng vào mặt cái tên cỏ năn đó một trận cho hà dạ. Nhưng rồi, bạo chúa hít một hơi thật sâu, ép bản thân phải tỉnh táo. Cậu tự nhủ có chửi mắng lúc này cũng chẳng làm cái gã runner ở chốt 3 kia biến mất được, cứ bỏ qua đi. Đậu Đỏ ra hiệu tiếp tục trận đấu. Trên gò ném, Patrick tung ra một quả curveball, bóng cong, bốp, đối phương vung gậy đánh trúng đích. Gã pitcher Patrick nghiến răng chửi thề cay đắng, một cú đánh bổng bay tít ra sân ngoài cánh phải. Trái bóng lơ lửng trên không trung, tạo ra quá đủ thời gian cho runner ở chốt 3 chạy một mạch về đĩa gôn nhà ghi điểm. Đội Veterans chính thức vươn lên dẫn trước 7-6, dưới lớp mặt nạ, mồ hôi Đậu Đỏ túa ra nhễ nhại.
Cậu nhận ra sự tàn khốc của môn thể thao này, chỉ một sai lầm lãng xẹt trong phòng ngự của một cá nhân cũng đủ khiến toàn đội đánh mất đi sự tập trung. Và hậu quả, trận đầu tiên trở về sân nhà khép lại bằng một thất bại muối mặt. Bão tố nổi lên ngay trong phòng thay đồ, bốp, một cú đấm giáng thẳng vào mặt Conan Meyer. Gã Peter Patrick điên máu túm lấy cổ áo thằng đồng đội xui xẻo, gào thét vang tục. Hắn chửi Conan là đồ ngu, đuổi gã nghỉ việc đi cho khuất mắt. Hắn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu gã đánh chốt 2. Cây Nhiệt nói rằng mỗi lần hắn ra sân ném bóng mà có mặt Conan phòng ngự thì y như rằng đội bóng lại thua. Ngay khoảnh khắc bạo lực leo thang, trùng cuối Gavin xông tới, lão gấu xám tung một cú gạt tay như trời giáng tách hai cái đầu nóng ra. Lão gầm lên như một con thú dữ, mắng bọn chúng là lũ ngu ngốc, tưởng đây là cái giải đấu ao làng của bọn học sinh cấp 3 chắc mà hở ra là động tay động chân. Patrick chỉ biết cắn chặt môi, nuốt cơn giận vào trong bụng. Chuyển cảnh, trở về căn hộ của Gavin, không khí ngột ngạt vẫn bủa vây tâm trí đậu đỏ. Trong khi lão Gavin thản nhiên quay ghế lại, hớn hở thông báo vợ lão sắp nấu bữa tối, thì thằng đàn em lại gắt gỏng ngắt lời. Đậu đỏ toát mồ hôi hột, chất vấn ông anh sao giờ này còn tâm trí nghĩ đến chuyện ăn uống, nội bộ đội bóng đang cắn xé nhau, tinh thần đồng đội nát bét cả rồi kìa, anh không lo sao? Gavin nghiêng đầu, đôi mắt sắc lẹm nhìn thằng nhóc tân binh. Lão lạnh lùng răn dạy, tinh thần đồng đội tốt nhất sinh ra từ việc mỗi cá nhân tự nỗ lực thi đấu hết mình. Lão nhấn mạnh sự thật tàn khốc của Major League. Ở cái đấu trường sặc mùi tiền này, không ai rảnh rỗi đi làm mấy trò kết bạn tâm giao, ôm ấp an ủi nhau vì cái gọi là tinh thần đồng đội. Chỉ cần mài giũa kỹ năng, chơi với 200% phong độ, đội bóng tự khắc sẽ gắn kết. Và nếu không làm được điều đó khuôn mặt Gavin tối sầm lại, buông một câu chốt hạ đẫm máu, cứ thế mà chuẩn bị cuốn gói khỏi đội bóng. Đơn giản vậy thôi. Đậu đỏ đứng sững lại, đồng tử khẽ dao động. Cậu đang được nếm trải sự tàn nhẫn thuần túy của bóng chày chuyên nghiệp. Hôm sau, phòng thay đồ vẫn chìm trong bầu không khí chết chóc. Conan Meyer thầm lặng, bực dọc ném phăng chiếc áo đấu xuống ghế kèm một tiếng chửi thề phẫn uất. Kẻ phản diện chỉ biết đứng lặng lẽ quan sát. Tất cả những gã đàn ông trưởng thành trong phòng đều giả vờ như không quan tâm đến vụ ẩu đả ngày hôm trước. Bằng một cách ma thuật của bản năng sinh tồn, họ đã gạt bỏ hiềm khích cá nhân, xuất sắc giành chiến thắng trong 2 trận còn lại trước đội Veterans. Bánh xe lịch thi đấu tiếp tục lăn, đối thủ tiếp theo là đội bét bảng Miami Dolphins, một đội bóng đang chìm trong khủng hoảng tột độ vì sai lầm ban lãnh đạo. Bọn chúng đã dại dột bán đi catcher xuất sắc nhất nhì giải đấu Marchini để rước về gã pitcher ném bóng xoáy Rife. Đậu đỏ ngồi hóng mát trong hầm kỹ thuật, tự tin phân tích với đồng đội. Cậu nhếch mép khẳng định bọn Dolphins giờ mất đi bộ não chỉ huy, dàn tay đập của chúng phế phẩm đến mức chẳng có ai đáng để bận tâm. Ngoại trừ một kẻ, ánh mắt kẻ phản diện đanh lại. Cái gã mang tên Fabio Insinai, kẻ từng nện thẳng một cú home run 4 điểm nát bét đội hình Pioneers hồi đầu mùa. Màn hình chuyển sang bảng hồ sơ dữ liệu của gã áo số 21, đậu đỏ dùng mình nhớ lại. Tên này là một con quái vật sở hữu quỹ đạo vung gậy hoàn hảo như sách giáo khoa, ghi đến hơn 50 cú đánh đúp mỗi mùa giải. Gã bị đánh giá thấp mờ nhạt chỉ vì phải gánh còng lưng cái đội bóng bét bảng này thôi, nếu ban lãnh đạo mà dám động vào gã, fan hâm mộ Dolphin chắc chắn sẽ đốt trụ sở. Và trận đấu bùng nổ, nửa trên hiệp 1, một out, có runner trên chốt 2, quái thú Insinai xách gậy bước lên đĩa gôn. Hệ thống báo cáo lập tức phân tích đối thủ, tay đập giải bóng đa hướng, tốc độ, cực kỳ kiên nhẫn, tay to và bình tĩnh vô đối dưới áp lực, đối phó với tên này không dễ sơi, dưới lớp mặt nạ bảo hộ, đậu đỏ đã hạ quyết tâm, cứ ném bóng thật gắt, dồn gã vào chân tường, thà biếu không một điểm cho gã còn hơn, bởi những tay đập phía sau chẳng đáng một xu, kẻ phản diện liền ra hiệu, một quả fastball má ngoài góc thấp. Nhưng, trên gò ném, át chủ bài Sojirer bất ngờ lắc đầu từ chối ám hiệu, khí thế hừng hực, anh ta muốn tung ra một quả curveball cong vút. Đậu đỏ khẽ giật mình, cậu chợt nhớ ra sự thật cay đắng, chính Sojirer là nạn nhân trực tiếp của cú home run 4 điểm hủy diệt từ tay gã Insinai kia. Át chủ bài đang vô cùng thận trọng và muốn phục thù, đậu đỏ nhếch mép gật đầu. Được thôi, chơi bài tủ của anh đi, nếu nghiền nát được tên này, trận đấu coi như kết thúc. Trên gò ném, Xô vặn mình dồn toàn lực, ném quả bóng xé gió đi. Nhưng kịch bản điên rồ đã xảy ra, tiếng bước chân dẫm mạnh xuống nền đất, đôi mắt đậu đỏ trợn trừng kinh hoàng, cái gã Insinai đó, gã đã bước hẳn lên trước ngay bên trong khu vực đánh bóng. Bốp, một âm thanh khô khốc chát chúa vang lên, gã siêu sao đã vung gậy đón đầu, đập trúng quả curveball ngay trước khi nó kịp rơi xuống đất. Đậu đỏ cắn chặt hàm răng, buông lời chửi thề trong tuyệt vọng, quả bóng mang theo sức mạnh kinh hồn, vẽ một đường cong sắc lẹm bay tít ra tít sân ngoài cánh phải. Ở khu vực ranh giới sân ngoài, cầu thủ phòng ngự của Pioneers gầm lên vang tục, vắt chân lên cổ chạy trối chết để đuổi theo quả bóng tử thần, một sự nỗ lực đến kiệt sức. Trong giây phút quyết định, anh ta nghiến răng, tung người phóng mình lên không trung, dang rộng cánh tay với chiếc găng bắt bóng bay giữa bầu trời. Cả sân vận động nín thở, lão Gavin trên băng ghế chỉ đạo đứng bật dậy, cú lao người liều mạng đó, thân hình số 43 đập dầm xuống mặt cỏ, cả lồng ngực đập mạnh xuống đất, đau đớn tột cùng, cỏ văng tung tóe. Ở đĩa gôn nhà, kẻ phản diện há hốc mồm, mồ hôi hột túa ra.
gào thét tên kẻ vừa lấy thân mình ra để chuộc lại mọi lỗi lầm nhục nhã, cỏ năn. Liệu cú ngã tử thần đó có tóm gọn được quả bóng hay sẽ kéo toàn đội chìm vào vực sâu khủng hoảng một lần nữa? Bắt đầu ngay tại khoảnh khắc nín thở đó, thân hình vạm vỡ của cỏ năn Meyer lao vút đi trên không trung như một quả tên lửa. Một cú bay người liều mạng để tóm gọn quả bóng đang xé gió lao về phía trung tâm sân ngoài. Dưới lớp mặt nạ sắt, bạo chúa đậu đỏ trợn trừng đôi mắt, gào thét tên gã đồng đội tội nghiệp. Bốp, bàn tay đeo găng của cỏ năn đóng sầm lại, tóm gọn quả bóng tử thần trong tiếng va đập kinh hoàng xuống mặt cỏ. Nhưng gã không hề gục ngã, bằng một nỗ lực phi thường, cỏ năn vặn sườn, quăng một đường bóng laser thẳng về chốt 2 cho Andrew. Gã runner của Dolphin đang hí hửng chạy về chốt 3 hoảng loạn quay đầu bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Out, trọng tài gầm lên, một pha double play thần thánh, cỏ năn nằm sõng xoài trên mặt đất, nở một nụ cười rạng rỡ đẫm mồ hôi và bùn đất. Cú bắt bóng để đời của gã vừa kéo cả đội Pioneers ra khỏi quỷ môn quan, và kìa, cả cầu trường ngập chìm trong tiếng hò reo điên cuồng, khán giả gào thét tên cỏ năn, tôn vinh gã là vị thần phòng ngự đích thực của Philadelphia. Thật mỉa mai làm sao, đám đông hung hãn vừa rủa xả gã thậm tệ ngày hôm qua, nay lại đang tung hô gã như một siêu anh hùng. Nhìn cảnh tượng đó, những giọt nước mắt lan dài trên khuôn mặt lấm lem của cỏ năn, giọt nước mắt của sự giải thoát và chuộc lỗi. Trận đấu tiếp diễn. Át chủ bài Solskjaer hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và rời gò ném bóng ở hiệp 5 do giới hạn số lượng bóng ném để bảo vệ chấn thương. Và người được tung vào làm reliever, tay ném thay thế, chính là Patrick Downer. Đúng vậy, chính là cái gã Patrick đã đấm thẳng vào mặt cỏ năn trong phòng thay đồ ngày hôm trước. Căng thẳng dâng trào, tiên bóng chảy bay lượn phân tích, chỉ ra rằng cỏ năn đã lấy lại được sự tự tin, nhưng gã Patrick này thì có vẻ đang bị áp lực tâm lý đè bẹp. Vụt, quả bóng vừa rời khỏi tay Patrick, bốp, quái thú Insigne của Dolphin đã không bỏ lỡ cơ hội. Quả bóng vẽ một đường cong tuyệt vọng, xé toạc bầu trời bay tít ra khỏi sân, một cú home run mang về 2 điểm dễ dàng. Patrick cúi gầm mặt, ôm lấy chiếc găng tay trong sự nhục nhã ê chề. Hàng vạn khán giả Philly lại trút cơn thịnh nộ xuống đầu gã, bọn họ chửi rủa gã là đồ xui xẻo, cứ lên sân là ném đi chiến thắng của đội nhà. Bảng thông số của Patrick hiện lên, chuyên gia bẻ gậy, tố chất và độ chính xác góc ném, tiên bóng chảy ngó qua rồi mỉa mai, bảo rằng với cái kỹ năng bẻ gậy dị hợm kia thì gã này nên đổi nghề sang làm tay đập thì hơn, mọi thứ dường như đang chống lại Patrick. Bảng điện tử lạnh lùng báo hiệu tỷ số 3-5 nghiêng về đội bet bảng Dolphin, nửa dưới hiệp 6, cục diện đang cực kỳ bất lợi. Và rồi, kẻ phản diện đậu đỏ xách gậy bước lên đĩa gôn, cậu nhủ thầm phải nghĩ ra mưu hành kế bẩn gì đó để cứu vãn tình thế trước khi đám fan cùng bạo loạn. Ngồi xổm phía sau đậu đỏ lúc này là một cậu nhóc catcher tân binh của Dolphin. Rõ ràng, việc bán đi trụ cột Marchini đã để lại một lỗ hổng quá lớn cho băng ghế dự bị của bọn chúng. Bạo chúa nhếch mép, bắt đầu giở trò thao túng tâm lý. Cậu buông lời thương xót giả tạo, bảo rằng mình cũng là tân binh nên rất hiểu cảm giác áp lực của cậu nhóc phía sau. Tên tân binh tức điên, văng tục chửi lại, cảnh cáo đậu đỏ đừng có làm trò so sánh khiêu khích rẻ tiền. Ái chà, đậu đỏ cười khẩy. Định làm cún con ngoan ngoãn thì tha cho, chứ thích cắn càn thì xác định đi. Bốp, đậu đỏ vung gậy đập một quả bóng bay vọt ra ngoài làm lỗi. Cậu lầm bầm, cái quả slider yếu xìu đó vốn chẳng đáng để vung gậy, nhưng phải làm thế để rung cây dọa khỉ thằng nhóc trịch thượng này. Kẻ phản diện tiếp tục rót mật độc vào tai con mồi, cậu than thở mình chỉ muốn làm bạn thôi mà sao khó thế, dù sao thì Dolphin cũng đang dẫn trước cơ mà. Rồi cậu chốt hạ một câu đẫm máu, nhóc từng thấy sư tử chơi đùa với thỏ bao giờ chưa? Ở đây, ta là sư tử, còn nhóc là con thỏ non. Nghe đến đây, tên tân binh phì cười khinh bỉ. Lơ lửng bên trên, tiên bóng chảy ôm bụng cười sặc sụa, nhắc nhở đậu đỏ đừng có tự ái mà cười theo cái sự lố bịch của chính mình. Nhưng kẻ phản diện không cười, ánh mắt cậu tối sầm lại, sát khí tỏa ra ngùn ngụt. Cậu gằn giọng đe dọa, thề sẽ đi bộ lên chốt 1, cướp chốt 2, chốt 3 rồi ghi điểm về đĩa gôn nhà. Chỉ để cho cái bản mặt đang cười cợt kia nếm mùi địa ngục, cậu nhóc tân binh Dolphin lập tức đổ mồ hôi hột, kinh hãi trước áp lực đè bẹp của bạo chúa. Bức tường tâm lý đã sụp đổ, đậu đỏ tung đòn kết liễu, nếu tự tin thì bảo pitcher ném một quả strike, còn hèn nhát thì cứ ném bôn mà chạy trốn, lời thách thức đâm trúng lòng tự ái của tuổi trẻ. Tên tân binh cắn răng, lập tức ra hiệu ném một quả bóng thẳng vào vùng strike, vụt, trái bóng lao đến. Ngây thơ lắm nhóc tỳ, đậu đỏ gầm lên trong tâm trí, bùm, quả bóng bị nghiền nát không thương tiếc, xé toạc bầu trời, một cú solo home run chấn động, bạo chúa đậu đỏ đã rút ngắn khoảng cách xuống chỉ còn 1 điểm. Vừa bước về hầm kỹ thuật, đậu đỏ đã nghe thấy Patrick rụt rè cất tiếng cảm ơn. Khán đài lúc này lại đang đồng thanh hát vang bài ca kẻ điên và những hòn bi để ăn mừng. Đậu đỏ cười đắc ý, quay sang nhìn Patrick đang ủ rũ. Cậu phân tích một đạo lý sắc bén, tên catcher tân binh kia đã dao động, kéo theo gã pitcher cũng sẽ hoang mang tột độ. Bọn chúng bây giờ chẳng khác nào cái máy ném bóng trong lồng tập luyện cả. Bạo chúa vỗ vai Patrick, đánh thức bản năng dã thú của đàn anh. Nếu ném bóng là nghệ thuật không để mất điểm, thì đập bóng chính là nghệ thuật giành lấy điểm số, đơn giản vậy thôi. Ánh mắt Patrick bỗng rực sáng lên ngọn lửa quyết tâm,
lời nói của kẻ phản diện như một liều doping hạng nặng. Và hiệu ứng domino đã xảy ra, nối tiếp cú home run của đậu đỏ, dàn tay đập của Pioneers đồng loạt lên đồng, Bob, Chad, bùm. Ken, Andrew và cả vị thần chuộc lỗi Conan Meyer liên tục vung gậy đập trúng bóng, một màn lội ngược dòng ngoạn mục đang thành hình, các chốt đã kín người, cơ hội ghi điểm khổng lồ mở ra, khán đài Philly gầm thét sung sướng. Nhưng kìa, cả sân vận động đột ngột im bặt, theo thứ tự xoay vòng, người tiếp theo bước ra khỏi hầm kỹ thuật lại là tay ném Patrick Downer, lão huấn luyện viên vuốt râu căng thẳng. Trong tình huống ngàn cân treo sợi tóc với các chốt đã kín người này, chắc chắn phải tung một pinch hitter, tay đập thay thế, chuyên nghiệp vào sân, đó là luật bất thành văn để chốt hạ trận đấu. Hả? Đám đông khán giả trên khán đài đồng loạt há hốc mồm, dụi mắt không dám tin vào sự thật, bảng điện tử không hề thông báo thay người. Gã pitcher Patrick Downer mang theo ngọn lửa phục thù hừng hực, đang xách chiếc gậy bóng chảy bước thẳng vào khu vực đĩa gôn. Trong cái thời khắc sinh tử định đoạt cả trận đấu này, ban huấn luyện lại đặt cược vào một tay ném bóng đang khủng hoảng để đi đập bóng sao. Khán đài Philly đồng loạt gào thét phẫn nộ, chửi rủa ban huấn luyện là một lũ ngu ngốc khi không chịu tung pinch hitter, tay đập thay thế vào sân trong tình huống sống còn này. Patrick mồ hôi nhễ nhại, hai tay run rẩy nắm chặt cây gậy. Những lời miệt thị cắm phập vào tâm trí gã. Đám đông nguyền rủa gã sẽ phá hỏng cơ hội ngàn vàng này. Ngồi xổm sau gò ném bóng, đậu đỏ chỉ biết thở dài ngao ngán. Huấn luyện viên trưởng đâu có ngu, ông ta biết thừa Patrick từng có tố chất đánh bóng khá tốt. Quan trọng hơn, ông ta đang đặt cược vào sự dao động tâm lý của gã pitcher bên phía Dolphin, kẻ phản diện lầm bầm phân tích. Vấn đề là, nếu Patrick mà đánh hỏng quả này, chắc chắn bọn cổ động viên sẽ xé xác gã ra làm trăm mảnh. Trên gò ném, gã pitcher của Dolphin vặn mình, dồn lực tung ra một cú ném sấm sét. Patrick mở to đôi mắt, cắn chặt hàm răng, áp lực ngàn cân đè nặng lên đôi vai gã. Nhưng ngay tại khoảnh khắc sinh tử ấy, câu nói ma thuật của đậu đỏ lại vang vọng trong tâm trí Patrick, nếu ném bóng là nghệ thuật không để mất điểm, thì đập bóng chính là nghệ thuật giành lấy điểm số. Mình làm được, Patrick gầm lên trong cuống họng, ánh mắt gã rực cháy một ngọn lửa điên cuồng. Bốp, gã vung gậy chém thẳng vào quả bóng với tất cả sức mạnh cất giấu bấy lâu nay. Âm thanh va chạm chất chúa xé toạc bầu không khí đặc quánh, quả bóng vẽ một đường vòng cung hoàn mỹ, bay vút lên bầu trời xanh thẳm. Tất cả mọi ánh mắt đều hướng về phía bầu trời, quả bóng vượt qua sân ngoài, vượt qua cả hàng rào chắn và rơi thẳng vào biển người hâm mộ. Một cú grand slam, home run ăn 4 điểm, cả sân vận động vỡ trận, khán giả gào thét đến lạc cả giọng, những kẻ vừa mới chửi rủa Patrick ban nãy giờ đang ôm nhau nhảy múa điên loạn. Thật không thể tin nổi, gã pitcher dự bị luôn chìm trong thất bại, kẻ bị cả thế giới quay lưng, lại chính là người tung ra nhát gậy quyết định mang về chiến thắng lội ngược dòng thần thánh cho Pioneers. Tiếng hò reo úc âu vang dội khắp mọi ngóc ngách của cầu trường, đậu đỏ há hốc mồm, cười sảng khoái đến mức suýt rơi cả mặt nạ. Patrick Downer, người hùng của trận đấu, vừa chạy về đến đĩa gôn nhà đã bị cả đội súm lại ôm chầm lấy, khán đài hô vang tên gã như một vị thần. Đậu đỏ nhìn thấy cảnh đó mà không nhịn được cười. Cậu chép miệng, trêu chọc rằng gã cỏ năn to xác đang khóc bù lu bù loa vì xúc động kìa. Nhìn kìa, cái gã vừa đấm Patrick sưng mỏ hôm trước, giờ lại đang bế bổng vị cứu tinh lên không trung đầy trân trọng. Patrick cười hề hề, quay sang đùa giỡn với bạo chúa, hỏi xem cậu nhóc có muốn đổi nghề cho mình không. Gã tự hào khoe khả năng đập bóng của mình giờ còn xịn hơn cả kẻ phản diện. Đậu đỏ lập tức xù lông, văng tục chửi gã là đồ cặn bã, bảo gã về mà lo ném bóng cho tử tế đi. Cả đám cười phá lên, bầu không khí phòng thay đồ tràn ngập sự gắn kết. Và đó chính là sự kỳ diệu của thể thao. Chỉ vài ngày trước, bọn họ còn chửi bới, đấm đá nhau sứt đầu mẻ chán, nhưng nay họ lại khoác vai nhau ăn mừng chiến thắng. Đậu đỏ mỉm cười gật gù. Lời dạy của lão gấu xám Gavin quả không sai, tinh thần đồng đội tốt nhất chính là khi tất cả mọi người đều nỗ lực chiến đấu hết mình trên sân cỏ. Kẻ phản diện giơ ngón tay cái tán thưởng đàn anh đang ngồi đằng xa. Gavin khẽ nhếch mép, gật đầu mãn nguyện. Và với đà hưng phấn tột đỉnh đó, đội Pioneers đã nghiền nát Miami Dolphin với tỷ số hủy diệt 21-5, một trận đại thắng kinh hoàng. Sáng chủ nhật rực rỡ, đậu đỏ ngồi vắt chân xem chương trình thể thao quen thuộc Sunday Baseball. Ông MC đầu hói chắc Reed hào hứng điểm lại những tin tức chấn động tuần qua. Tin nóng nhất, sự sụp đổ của quái thú Paul Davenport, gã siêu sao từng được kỳ vọng sẽ phá vỡ kỷ lục tân binh của huyền thoại Cody Bellinger, 21 home run trong 51 trận, giờ đây đang chìm sâu trong vũng lầy tịt ngòi. MC phân tích, để chạm được kỷ lục đó, Davenport bắt buộc phải đập được 4 cú home run ngay trong trận đấu tiếp theo. Đậu đỏ cười phá lên. 4 quả home run trong một trận Á, mơ đi cưng, chuyện đó là không thể nào xảy ra, kỷ lục của Bellinger vẫn an toàn, và quan trọng nhất, thử thách sinh tử của tiên bóng chày đã chính thức hoàn thành. Kẻ phản diện nhắm mắt lại, thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng thì cái kỹ năng cấu trúc thể chất yêu quý của cậu đã được bảo toàn mạng sống, cậu gào thét đòi phần thưởng, gọi con tiên bóng chày ra nộp gói kỹ năng ngay lập tức. Nhưng ngay lúc đó, giọng nói của ông MC trên TV lại kéo sự chú ý của bạo chúa. Ông ta công bố một cái tên mới nổi, kẻ đang nắm giữ cơ hội lớn nhất để lật đổ kỷ lục 21 home run trong 51 trận của Bellinger.
Là cầu thủ Bin Hong. Hả? Đậu đỏ há hốc mồm, trợn tròn mắt nhìn chằm chằm vào màn hình tivi, cả cô bé Ariana đang uống nước bên cạnh cũng sặc sụa, quay sang nhìn cậu với ánh mắt ngưỡng mộ tột độ. Ông MC tiếp tục phân tích, chỉ ra một điểm trùng hợp kỳ lạ, bất cứ tân binh nào dám đối đầu với Bin Hong đều rơi vào trạng thái tụt dốc thảm hại ngay sau đó. Lão MC đùa cợt rằng có lẽ kẻ phản diện đang tỏa ra một loại năng lượng hắc ám nào đó hút cạn sinh lực của đối thủ. Đậu đỏ ôm bụng cười sằng sặc, phủ nhận chuyện ma quỷ đó. Nhưng ngay sau đó, cậu lại ôm đầu hoang mang. Cậu đi phá kỷ lục 21 hôm Jun Á, cái đám truyền thông này lại bắt đầu tung hô vớ vẩn rồi. Bùm, một luồng ánh sáng rực rỡ lóe lên, tiên bóng chảy hiện ra với vẻ mặt đắc ý, chia ra phần thưởng đã hứa, gói kỹ năng tự chọn. Con tiên hướng dẫn kẻ phản diện chỉ cần hô dừng lại để chốt kỹ năng ngẫu nhiên. Nó không quên nở một nụ cười nham hiểm. Giờ trước đón sau rằng nếu quay trúng kỹ năng phế phẩm thì đừng có đổ tại nó nhé, gân xanh nổi đầy trán. Đậu đỏ gắt gỏng chất vấn tại sao gói kỹ năng mà lại trộn cả đồ phế phẩm vào làm gì. Tiên bóng chảy tỉnh bơ đáp trả, vì như thế mới vui, cho tôi thôi. Đúng là một con tiên khốn nạn. Đậu đỏ chắp hai tay lại, nhắm mắt cầu nguyện thành khẩn, cậu lầm bầm chửi đám truyền thông đã thổi phồng mọi chuyện. Giờ nếu cậu không phá được kỷ lục thì chắc chắn sẽ bị chúng lôi ra làm trò cười. Xin thần linh hãy ban cho cậu một kỹ năng thực sự hữu dụng. Dừng lại, kẻ phản diện hét lớn. Bùm, quả bóng chảy ánh sáng trên tay con tiên nứt toác ra làm đôi, một vầng sáng chói lóa bao trùm toàn bộ căn phòng, khung hình cuối cùng bắt trọn khuôn mặt ngỡ ngàng, đôi mắt mở to đầy kinh ngạc của đậu đỏ. Thứ sức mạnh điên rồ nào đang chờ đợi bạo chúa của chúng ta đây, hãy cùng hồi hộp chờ đón ở chương sau nhé.